Vị xem trên điện thoại, hãy phóng to full màn hình để có trải nghiệm tốt nhất. Cấp báo, biên phương 800 dặm cấp báo, Bắc Hoàn tập kết 20 vạn thiết kỵ tại biên giới, quốc sư bàn bố lấy cớ Cẩu Lương, đích thân chỉ đạo, 3 ngày sau sẽ đến hoàng thành ta. Cẩu Lương gì chứ? Ta thấy rõ ràng là muốn uy hiếp đại càn ta, buộc chúng ta giao ra Yên Vân Thập Lục Châu. Bắc Hoàn lang tự dã tâm, lão thần nguyện khoác giáp ra trận, cùng Bắc Hoàn quyết một trận tử chiến. Không thể, bệ hạ, vụ án thái tử Miêu Nghịch còn chưa lắng xuống, triều đình hỗn loạn, lúc này tuyệt đối không thể chiến với Bắc Hoàn. Bệ hạ, thần đã điều tra rõ vụ án thái tử Miêu Nghịch, Lục hoàng tử Vân Chính cũng tham gia vào đó. Lão Lục, Vân Chính hắn tính tình nhu nhược nhát gan, hắn làm sao dám truyền khẩu dụ của chấm, tuyên Lục hoàng tử Vân Chính lập tức vào cung nghị sự, phàm có kẻ nào dám chậm trễ, giết. Điện hạ, vẫn là người chu đáo. Khẩu dụ của bệ hạ, Lục hoàng tử Vân Chính bất hiếu, coi thường luân thường đạo lý, lập tức giam vào thiên lao, không được có sai sót. Vân Lực, từ khi bị giam lỏng ở Bích Ba Viện, ta chưa từng bước chân ra khỏi cửa, sao có thể nói là Miêu Nghịch? Người hãm hại hoàng huynh, bây giờ lại muốn hãm hại ta sao? Ta muốn gặp phụ hoàng. Người dám? Người nói chuyện với tam ca người như thế à? Nhìn bộ dạng ốm yếu của người kìa, ta cần gì phải hãm hại ngươi? Muốn gặp phụ hoàng, trước tiên hãy nghĩ cách làm sao vượt qua 18 cực hình của thiên lao đi. Lục đệ, bản lĩnh ăn nói của người cũng giỏi đấy, cái tài giả điên giả dại này cũng không tệ. Ta muốn xem người có thể giả vờ đến khi nào. Tên phế vật này vậy mà lại dám cùng thái tử mưu phản. Đúng vậy, đã 20 tuổi rồi mà vẫn ở cái chỗ rách nát này, ngay cả phủ đề cũng không có, lại còn là một tên bệnh tật. Thật không biết hắn còn sống làm gì nữa, chỉ lãng phí tiền đồ tốt đẹp của chúng ta. Mang đao cho ta. Tên phản tặc Vân Chính, khi quân phạm thượng muốn làm chuyện mờ ám, hôm nay bổn điện hạ sẽ chém tên phản tặc này trước, sau đó sẽ bẩm báo với phụ hoàng. Ta không phải bị xe tông sao? Đây là đâu? Mấy thứ vớ vẩn này có gì hay ho mà đào bới chứ? Dựa theo những gì chúng ta ở di tích này trong vài năm qua, rất có khả năng bên dưới này chôn giấu Long văn huyết ngọc từ ngàn năm trước. Đó là bảo vật hiếm có đấy, không phải chỉ là đồ cổ. Chôn dưới đất, chết cũng không mang theo được sao? Có gì đáng để nghiên cứu chứ? Long thể đỏ rực, long văn như thật, đây chắc chắn là long văn huyết ngọc trong truyền thuyết. Không ngờ cuối cùng cũng để ta tìm thấy. Sao hoa văn này quen thuộc vậy nhỉ? Ngươi xem này, hoa văn trên miếng ngọc bội này sao lại giống hệt với vết bớt của ta thế này? Ca không sao chứ? Đừng lo cho ta, mau đuổi theo tên trộm ngọc bội, quốc bảo bị mất, chúng ta đều là tội nhân. Lương tháng chỉ có 3.000, mày có cần liều mạng như vậy không? Lão Lục, kiếp sau đầu thai, nhớ an phận một chút. Lão tử năm đó ở nước ngoài, xông vào xào huyệt của trùm buôn lậu, chém 3 ra 7 vẫn không hề hấn gì, chỉ bị chút dây sát ngoài ra thôi. Người nghĩ mình là ai mà dám giết ta? Cái gì mà vào 3 ra 7? Ngươi đây là kháng chỉ bất tuân, ngươi thật to gan. Khoan đã, hình như ta xuyên không rồi. Lục hoàng tử Vân Chính, mẫu thân khó sinh mà chết, hoàng đế không sủng ái, bây giờ còn bị gán cho cái mũ phản nghịch, thật là thảm hại.
Ồ, Sang Cửa. Ta tuy không được sủng ái, nhưng cũng là hoàng tử Đại Càn. Ngươi muốn đưa ta vào thiên lao cũng được, nhưng phải đưa ra thánh chỉ của phụ hoàng. Thánh chỉ thì đương nhiên là có, nhưng bổn vương tại sao phải đưa cho ngươi? Ngươi xứng sao? Vậy là tam ca ngươi dạ truyền thánh chỉ. Được, được lắm. Vân Chính, mới có mấy ngày không gặp mà ngươi đã dám học cãi lời rồi, phải không? Ta khuyên ngươi mau giao nộp chứng cứ. Thái tử mưu phản ra đây, nếu không thì đừng trách bản vương bất chấp tình nghĩa huynh đệ. Huyết thư. Lục đệ, bản cung mưu nghịch là do Vân Lý cùng Tính Quốc công liên thủ hãm hại. Ngươi là người bản cung tin tưởng nhất. Hôm nay giao lại huyết thư và lệnh bài này cho ngươi. Nếu có cơ hội nhất định phải thay bản cung minh ngoan. Đại ca, là thần đệ vô năng. Đại ca, huynh yên tâm. Sau này nếu có cơ hội, thần đệ nhất định sẽ trả lại cho huynh sự trong sạch. Sang Cửa. Ngươi đang đùa ta sao? Ta chỉ là một vị hoàng tử nhan tàn ở kinh thành, ngay cả nơi ở cũng là mượn tạm. Chuyện mưu nghịch phạm thượng, thái tử sao có thể giao vật quan trọng như vậy cho ta? Tam ca, ta cũng chẳng ngại nói cho huynh biết, huyết thư của thái tử đang ở trong tay ta. Nếu ta không muốn nói thì cho dù huynh có đào 3 thước đất cũng đừng hòng tìm thấy. Vân Chính, thái tử mưu phản đã là bằng chứng thép. Ta khuyên ngươi hãy giao chứng cứ ra, đừng tự tìm đường chết. Vân Lý, ta vẫn nói câu đó, biệt ba viện chỉ lớn bằng này, muốn lục soát thì cứ lục soát, không uống rượu mời thì phải uống rượu phạt. Ta thấy ngươi quyết tâm muốn tìm đường chết. Các ngươi đều là người bên cạnh lão Lục. Các ngươi nói xem, lão Lục có phải là đồng đảng của thái tử không? Đúng vậy. Nô tỳ từng tận tai nghe thấy Lục điện hạ cùng người của thái tử âm mưu tạo phản. Lục điện hạ còn nói muốn tìm cơ hội hạ độc thánh thượng. Nô tỳ cũng nghe thấy. Còn đứng ngây ra đó làm gì? Nghe lệnh bổn điện hạ, bắt tên phản tặc Vân Chính này lại. Lục hoàng tử đắc tội rồi. Điều này không thể nào, tên bệnh tật ngươi sao có thể có thực lực mạnh như vậy? Được lắm, Vân Chính, thì ra bao năm qua ngươi vẫn luôn giả bệnh. Sang Cửa. Vừa rồi thật là dọa ta sợ, bệnh của ta không hiểu sao lại khỏi rồi. Nói cho cùng còn phải đã tạ tam ca mới được. Vũ Lâm Vệ là cấm quân trong cung, ngươi dám tự tiện giết Vũ Lâm Vệ, phụ hoàng nhất định sẽ không tha cho ngươi. Bổn hoàng tử dù có vô dụng đến đâu thì cũng là lục hoàng tử Đại Càn. Vũ Lâm Vệ phạm thượng, ý đồ mưu hại hoàng tử, giết thì đã sao? Nhưng mà ta có một câu hỏi muốn hỏi tam ca. Ngươi muốn làm gì? Ngươi vội vã như vậy muốn giết ta? Chẳng lẽ ngươi mới là đồng đảng của thái tử, muốn giết người bịt miệng ngậm máu phun người? Vân Chính, việc hôm nay ta sẽ nhớ kỹ. Ngươi chờ bản vương đó. Ta khuyên ngươi hãy nghĩ cho kỹ, quỳ xuống đến phủ bản vương bàn giao bằng chứng. Vân Chính, hậu quả của ngươi sẽ thảm hơn thái tử gấp vạn lần. Đưa những thi thể này và vết máu đi xử lý sạch sẽ. Bản điện hạ không thích mùi máu tanh. Còn nữa, nếu để bản điện hạ phát hiện ra thêm lần nữa trong số các ngươi có kẻ làm những việc thông đồng với giặc, bản điện hạ không ngại đích thân tiến người đó lên đường. Vâng lệnh. Chỉ bằng một bức huyết thư, làm sao mà dễ dàng lật đổ thế lực của Vân Lý được? Đây là thế lực ám sát số 1 Đại Càn, Yên Vân lệnh của Yên Vân Lâu. Thế lực ám sát số 1 Đại Càn, Yên Vân lệnh của Yên Vân Lâu. Thái tử sao lại có được? Tương truyền lâu chủ Yên Vân Lâu, giống ẩn đầu không lộ đuôi, là nhân vật vô cùng quyền quý ở Đại Càn. Chẳng lẽ thái tử chính là lâu chủ Yên Vân Lâu?
Thái tử à thái tử. Liên quan đến Cúc Bản, chỉ dựa vào lời vu cáo của Vân Lý, hoàng thượng chắc chắn không thể dễ tin. Nếu thái tử thật sự có ý tạo phản, đã sớm sai sát thủ Yên Vân Lâu, liên tục ám sát hoàng thượng, làm sao lại chịu trói tay trói chân, chết thảm trong ngục tối. Muốn giết thái tử không phải Vân Lý, mà là hoàng thượng. Hổ dữ không ăn thịt con, nhưng nhà đế vương vô tình nhất. Xem ra ta không thể ở lại kinh thành được, phải mau chóng nghĩ cách rời khỏi. Cút hết ra cho ta. Người đâu, lấy bức họa này xuống. Dừng lại. Không có ngự chỉ của bệ hạ, sao chúng người dám cản rỡ, dám lục soát chỗ ở của ta? Lục vương điện hạ, bản thân ngươi là rác rưởi còn chưa lau sạch, đừng có mượn danh hùng làm càn. Giờ ta nghi ngờ bức họa này chính là bằng chứng người và thái tử mưu phản. Cầu đô tài, người xem cho rõ, đây là chứng cứ phạm tội sao? May mà chưa phát hiện ra ngăn kéo bí mật sau tường. Ta nhảy xuống sông Hoàng Hà cũng không rửa sạch được. Lục hoàng tử Vân Chính có liên quan đến vụ thái tử mưu phản, nhận lệnh của bệ hạ bắt đem về quy án, đưa đi. Đợi đã, ta tự đi được. Tâu phụ hoàng, Lục đệ những năm nay giả điên giả dại, giả vờ không biết chuyện thế sự, thực chất lại liên can rất lớn đến vụ án mưu phản của thái tử. Lục đệ tâm cờ rất sâu, mưu đồ rất lớn. Theo nhi thần thấy, Lục đệ làm việc không khác gì thái tử vậy. Phụ hoàng không thể không phòng ngừa. Bệ hạ, 3 ngày sau sứ giả Bắc Hoàn sẽ đến kinh thành. Vụ thái tử mưu phản đã khiến quốc gia rung chuyển. Nếu bây giờ Lục điện hạ lại sinh chuyện, chắc chắn sẽ khiến hòa đàm không thành. Vậy nên xin bệ hạ đem Lục điện hạ càng sớm càng tốt giam vào thiên lao, để tránh bất trắc. Tính quốc công vội vã thế à? Muốn giết bổn điện hạ quá nhỉ? Nhi thần bái kiến phụ hoàng. Tính quốc công, thái tử mới mất chưa được bao lâu, người đã vội vàng muốn giết ta rồi. Chẳng lẽ chuyện thái tử mưu phản là do người đứng sau xúi giục sao? Nói bậy. Bệ hạ, lão thần không hề liên thủ với thái tử. Mọi việc lão thần làm đều vì đại can, vì bệ hạ. Xin bệ hạ sáng suốt. Đủ rồi, đừng tranh cãi nữa. Lão Lục, chấm hỏi ngươi, sao ngươi lại giết Vũ Lâm vệ? Chỉ là chó thôi mà. Giết thì giết. Nông cuồng, Vũ Lâm vệ là thi vệ của bệ hạ, ngươi dám làm nhục thánh thượng. Hỗn xược, chấm thấy ngươi những năm nay trành màng giáo dục, vô pháp vô thiên. Chẳng lẽ ngươi thực sự cho rằng ngươi là con của chấm thì chấm sẽ không giết ngươi? Quân muốn thần chết, thần phải chết. Huống chi phụ hoàng chẳng phải vừa mới giết một người con trai ruột của mình sao? Tốt, tốt lắm. Đúng là con trai tốt của chấm. Vân Chính, ngươi hãy nói với chấm, chuyện của thái tử, ngươi có liên quan hay không? Những gì phụ hoàng nghĩ, nhi thần đều hiểu. Đúng vậy, nhi thần đích thực đã tham gia vào chuyện thái tử làm phản. Nghịch tử, mưu nghịch tạo phản, dưới phạm trên. Thái tử và ngươi đều cùng một ruột, bọn lang tâm cầu phế. Bệ hạ đừng nổi giận, cẩn thận tổn hại long thể. Không trách được người ta nói hoàng gia vô tình. Rõ ràng là lão già kia tự bức chết thái tử, vậy mà còn giả vờ bị thái tử làm tổn thương, làm bộ là ông bố hiền lành, giờ còn muốn bức tử ta. Vậy thì ta sẽ diễn trò này với ông. Vân Chính, ngươi sao không nói gì? Chấm cho ngươi cơ hội cuối cùng giải thích. Nhi thần không muốn giải thích. Mưu nghịch đáng tội chết, không còn mặt mũi nào sống trên đời. Xin phụ hoàng ban cho nhi thần tội chết. Người thật sự muốn được ban chết. Mưu phản là tội lớn. Huống hồ sứ đoàn Bắc Hoàn sắp đến kinh thành, phụ hoàng ban chết cho nhi thần sẽ không còn lo nuôi yêu, đúng là tốt cả đôi đường. Vân Chính, nói cho chậm biết, vì sao ngươi khăng khăng đòi chết? Phụ hoàng ngay cả huynh trưởng cũng giết, đến lượt ta lại mềm lòng sao?
Hôm nay ngươi thực sự muốn lần một lần hai làm trái lời chấm sao? Nhi thần là con của tỷ nữ, Nhi thần tự biết thần biết phận. Thân phận của bản thân không đáng để xuất hiện. Những năm qua luôn không tranh không giành, phụ hoàng cũng chưa từng quan tâm đến Nhi thần. Chỉ có huynh trưởng luôn chăm sóc Nhi thần. Những năm qua Nhi thần luôn coi huynh trưởng là người thân duy nhất. Nhưng giờ đây phụ hoàng lại giết chính đứa con trai của mình, giết chết đại ca của Nhi thần. Phụ hoàng đã không muốn tin Nhi thần. Vậy thì hôm nay Nhi thần sẽ chết thay huynh trưởng để chứng minh vô tội. Mộ Thuận, mau ngăn hắn lại. Lục điện hạ tức giận rồi, đồn rằng Lục hoàng tử nhát gan sợ sệt. Hôm nay thế mà lại có mặt nóng như vậy. Xem ra lời đồn không đúng sự thật. Bệ hạ và người là cha con ruột. Cha con có khó khăn gì mà không thể tháo gỡ? Vân Chính, những năm qua trẫm thật có lỗi với ngươi. Đều nói trong hoàng cung không có tình nghĩa. Hôm nay ngươi dám lấy cái chết để minh trí, đòi lại công lý cho hoàng huynh. Trẫm tin ngươi tuyệt đối không thể tham gia vào vụ mưu phản này. Cái chết của thái tử trẫm cũng vô cùng hối hận. Ngươi lại cố chấp muốn chết, ngươi làm vậy để trả thù trẫm, để trả thù phụ hoàng của ngươi sao? Quả nhiên, lão già này vì danh tiếng của mình không giết ta, nhưng hôm nay không bị diệt. Sau này thì chưa biết. Ở lại hoàng thành lúc nào cũng nguy hiểm. Bỏ trốn, phải trốn. Phụ hoàng, Nhi thần tuyệt đối không có ý phản loạn. Chỉ là hoàng huynh đã mất, Nhi thần đã không còn muốn ở lại kinh thành nữa. Nhi thần nhu nhược cả một đời, không muốn nhu nhược thế này nữa. Xin phụ hoàng hãy đáp ứng yêu cầu cuối cùng của Nhi thần. Xin phụ hoàng cho Nhi thần đến biên ải. Nhi thần nguyện cầm thanh kiếm dài 3 thước, ra đi oanh liệt, chiến tử. Cái gì mà chết tử biên quan? Ta thấy ngươi là thấy mưu phản bại lộ, muốn nhân cơ hội này. Tam điện hạ, bệ hạ đã nói rồi, Lục điện hạ với thái tử mưu phản không có liên quan gì, ngươi nghe không hiểu sao? Thực phủ, chúng ta không thể để cho hắn trốn thoát được. Vở kịch minh tu sạn đạo, ám độ Trần Thương. Đứa trẻ này tâm cơ sâu đậm, lại còn giấu huyết thư. Tuyệt đối không thể để cho hắn khỏi hoàng thành bằng cách này. Tuy nhiên lão thần cảm thấy việc này không ổn thỏa. Bệ hạ, nếu hoàng tử đều tử trận nơi xa trường, như vậy chẳng phải khiến bọn man di ở biên ải cho rằng đại càn chúng ta không có người sao? Bình dân ba tánh còn có thể tử chiến vì quốc gia. Ta thân là hoàng tử, càng phải vì thiên hạ làm gương sáng. Từ khi khai quốc đến nay, chưa từng có hoàng tử nào chết trận xa trường. Đây là điều bất lợi cho quốc gia. Vậy từ hôm nay trở đi, hoàng tử đại càn Vân Chính, con trai thứ 6 của Văn đế, nguyện tử chiến xa trường cho đến khi chết. Lục đệ, ngươi tưởng rằng đánh nhau ở biên ải chỉ là trò đùa sao? Ngươi biết cầm binh, ngươi hiểu biết mưu lược gì? Ngươi ra chiến trường, nếu bị bắt sống, thua trận, chẳng phải khiến đại càn chúng ta trở thành trò cười sao? Tam điện hạ nói rất đúng. Bệ hạ, Lục điện hạ đang đùa dẫn đấy. Nếu vì thanh danh đại càn, tuyệt đối không được đồng ý. Phụ hoàng, quốc gia hưng vong, đàn ông phải có trách nhiệm, huống hồ là hoàng tử. Nhi thần tuy không biết mưu lược, không thể làm tướng quân, nhưng cũng có thể làm một tay cung nỏ, bảo vệ bờ cõi, giết địch. Hôm nay tam ca cùng tính quốc công, sợ Nhi thần đầu hàng. Nhi thần to gan, xin phụ hoàng ban kiếm thiên tử. Nếu Nhi thần không may bị bắt sống, nguyện tự vẫn xa trường. Tên giả từ thực phủ lại giúp ta được một tay. Vừa hay để Văn đế còn cáo giả kia ban cho ta thanh bảo kiếm. Đợi đến biên ải, vung tay hô một tiếng, cũng thuận tiện cướp quyền. Kiếm thiên tử chỉ sợ không dùng để tự vẫn, mà muốn đoạt quyền phải không? Bệ hạ, không thể như thế. Thiên tử kiếm tương đương với sự hiện diện của bệ hạ. Bây giờ Lục điện hạ chưa hoàn toàn rũ sạch nghi ngờ về tội phản nghịch. Nếu giờ này ban tặng thiên tử kiếm, lỡ như hắn có lòng tạo phản, đại càn sẽ thiên địa đảo lộn. Bệ hạ, không được như thế. Lão Lục, việc biên quan chấm nghĩ vẫn nên thôi đi. Nhi thần đã quyết chết. Nếu phụ hoàng không đồng ý, Nhi thần sẽ quỳ đến chết. Được, chấm quản không đổi ngươi. Đã muốn chết rồi thì chấm sẽ thành toàn cho ngươi. Mục Thuận, bệ hạ có chỉ thị gì? Chuyên chỉ phong Lục hoàng tử Vân Chính làm hổ liệt tướng quân, chọn ngày thành thân với con gái của Thẩm Nam Chính, Thẩm Lạc Nhạn.
Nửa tháng sau khi thành hôn, đến Sóc Bắc. Cái gì? Ban hôn. Lúc đầu còn có thể được phong chức hiệu úy, không ngờ còn được làm Hồ Liệt tướng quân. Nhưng mà lão hồ ly kia không chịu ban thiên tử kiếm cho ta, là vì vấn đề phòng ta. Lại vô duyên vô cớ ban hôn cho ta làm gì? Phụ nữ chỉ khiến tốc độ rút kiếm của ta chậm lại. Tạ phụ hoàng ban ơn. Ta không đồng ý. Phụ hoàng, nhi thần không đồng ý chuyện hôn sự này. Thẩm Lạc Ngạn có nhan sắc khuynh thành, lại còn là con gái út của Thẩm tướng quân, không thể gả cho Vân Chính. Cái tên ngốc này. Nhi thần và Thẩm tiểu thư đã sớm tình sâu nghĩa nặng, xin hoàng phụ ban Thẩm tiểu thư cho nhi thần. Tam ca muốn cưới Thẩm Lạc Ngạn cũng được. Đây là muốn thay đệ đến biên quan. Được rồi, chấm đã quyết định. Ngoài ra, 3 ngày sau là Tết Trùng Dương. Vừa khéo sứ đoàn Bắc Hoàn đến kinh, Vân Chính con cùng Lục hoàng tử phi đến lúc đó cũng phải cùng tham gia Tết Trùng Dương. Không được có bất kỳ lý do gì để thoái thác nữa. Nhi thần tuân chỉ. Vân Chính, đời này nếu ta không giết được người thì thề không làm người. Vân Chính phế vật này thực sự dám cướp phụ nữ của ta, có phải cho rằng nắm trong tay huyết thư bản hoàng tử không dám giết hắn không? Người cũng hồ đồ thật. Nhất định phải gán cho Vân Chính cái tội là dư đảng của thái tử. Đừng nói bệ hạ, bản thân người có tin không? Chẳng lẽ lại dễ dàng tha cho phế vật này sao? Hồ đồ. Chuyện Lục hoàng tử làm quá lộ liễu rồi. Hiện giờ hoàng thượng đã bắt đầu nghi ngờ rồi. Đừng để mất việc lớn vì một phút nóng giận. Nhưng ta nuốt không trôi cục tức này. Vậy nói cho người biết, vài ngày nữa sứ giả của Bắc Hoàn sẽ tới kinh thành. Mục đích của bọn chúng là muốn chiếm đoạt Yên Vân Thập Lục Châu, mà chúng ta có thể chủ động trước hợp tác với đoàn sứ Bắc Hoàn, lấy Yên Vân Thập Lục Châu, đổi lấy mạng của Vân Chính. Mượn đao giết người. Hay lắm. Vân Chính, bản vương tuyệt đối không cho người bất kỳ cơ hội nào đến Sóc Bắc. Có người của cung tới. Mục tổng quản và Lục hoàng tử đã đến phủ rồi. Dạ. Tên Mục tổng quản này là người được hoàng thượng tin tưởng. Chẳng biết có phải là đến truyền chỉ ban ân không? Dạ. Em dâu đoán cũng đúng. Nhiều năm nay nhà họ Thẩm chúng ta vì đại càn có thể nói là tận tụy hết mình. Đừng nói là con trai của cha, ngay cả gia đình trong phủ cũng đều đã hy sinh trên chiến trường. Theo ta thấy, phần thưởng này đến quá muộn rồi. Tuy nhiên, Lục hoàng tử là người nào? Trước đây sao chưa từng gặp? Nhị tẩu, ta biết Lục hoàng tử này chính là thánh thượng hiện nay, là một hoàng tử phế vật. Không những văn không thành võ không tịu, còn nhu nhược hèn nhát. Mỗi lần tới yến tiệc của cung đình, hắn ta đều giả bệnh không tham gia, hoặc là trốn trong góc chẳng chịu lên tiếng. Không hiểu lần này tại sao lại đi cùng Mục tổng quản. Cẩn thận lời nói, cẩn thận họa từ miệng mà ra. Những năm gần đây Lục hoàng tử đều không nổi bật gì. Hoàng thượng cho hắn theo Mục tổng quản, có lẽ cũng là để học hỏi về việc triều chính. Mục công công tới. Chúng ta tham kiến Mục tổng quản. Lục hoàng tử miễn lễ. Thẩm phu nhân, chúc mừng chúc mừng. Mục tổng quản khách sáo rồi. Hoàng thượng còn thương nhớ đến Thẩm gia nhà chúng ta, đó cũng là phúc phần, là phúc khí của Thẩm gia chúng ta. Thẩm phu nhân đúng là nhanh nhạy. Tin tức đến nhanh như vậy. Thẩm Lạc Ngạn tiếp chỉ. Thánh thượng có chỉ. Thẩm gia đây một nhà trung nghĩa, đàn ông nhà đều anh dũng chiến đấu hy sinh cho đất nước. Chỉ còn lại nữ nhân nghèo nhóc thấm nhuần công trạng của Thẩm gia. Nay ban Thẩm Lạc Ngạn làm chính phi của Lục hoàng tử, ngày lành thành hôn. Khâm thử. Cái này đây là ban ơn cho Thẩm gia chúng ta. Lục hoàng tử chăm nghe không bằng mắt thấy. Thẩm cô nương của là nghiêng nước nghiêng thành. Lục hoàng tử phi tiếp chỉ tạ ơn đi. Xin miễn, thần nữ không thể đồ cản rỡ. Thẩm Lạc Ngạn, người dám kháng chỉ chắc? Ta chính là muốn kháng chỉ. Lạc Ngạn, đừng vô lễ.
Nhanh xin lỗi Mục tổng quản đi. Ngươi có biết không, kháng chỉ không tuân là có tội gì? Không phải là chết thôi sao? Ngươi nghĩ rằng ngươi chết là có thể chuộc tội? Theo luật pháp triều đình, kháng chỉ không tuân, tam tộc tận chu. Hôm nay tất cả những người quỳ ở đây đều chịu chôn cùng ngươi. Mục tổng quản, 5 năm trước, bệ hạ bị vây ở biên quan. Phu quân ta là Thẩm Nam Chính đưa 2 đứa con trai cùng 1 vạn binh sĩ đi giải vây, cuối cùng mới có thể cứu được bệ hạ. Nhưng phu quân ta và 2 đứa con trai đều từ trận, chỉ còn lại một đám góa phụ cô nhi. Thẩm gia chúng ta những năm nay dù không có công lao cũng có khổ lao chứ. Bệ hạ, vì sao lại muốn ức hiếp cô nhi của phụ chúng ta? Công công, phu quân ta tử trận, xác vẫn nằm ngoài biên ải. Tam đại nhà họ Thẩm chỉ còn mỗi dòng máu này thôi. Tại sao lại cứ nhắm vào Thẩm gia chúng ta, không buông tha cho cô nhi của phụ chúng ta? Công công, Lục hoàng tử, 2 người có thể làm ơn được không? Xin bệ hạ thu hồi thánh chỉ. Thẩm gia chúng ta nhất định sẽ hậu tạ. Nghe ra Thẩm gia này cũng coi như trung thành. Lão cáo già đúng là máu lạnh. Cả Thẩm gia đều chết vì ông ta, hy sinh cả tính mạng ở biên quan. Vậy mà bây giờ lại đem đứa con gái duy nhất của họ gả cho ta, để rồi muốn tìm chết. Thâm phu nhân Thẩm, nếu không phải vì niệm tình Thẩm gia có công lao khổ cực, chỉ dựa vào lời nói hỗn láo vừa rồi của bà Thẩm phu nhân, bà đã phạm tội bất kính. Huống hồ lần ban hôn này là thánh thượng muốn tưởng thưởng các vị tướng quân Thẩm gia có công lớn. Thẩm gia sau này sẽ trở thành hoàng thân quốc thích, đây là thánh sủng của thiên gia. Thẩm tiểu thư, lão nô cho cô cơ hội cuối. Nếu vẫn không tiếp chỉ tạ ơn, có thể sẽ không chỉ là kháng chỉ bất tuân. Mục tổng quản đừng nóng vội, bản điện hạ có vài lời muốn nói với Thẩm cô nương. Thẩm Lạc Nhạn, cả Thẩm gia đều trung liệt vô song. Bản điện hạ rất khâm phục, nhưng đây là hôn nhân do bệ hạ ban, dù là cô hay ta đều không thể phản đối. Bất kể lý do gì, phụ hoàng cũng sẽ không thể thay đổi thành ý. Chống chỉ không theo là đại nghịch bất đạo. Mặc dù Thẩm gia của các cô có ơn cứu mạng với phụ hoàng, nhưng đây không phải là lý do để cô có thể chống chỉ. Thẩm Lạc Nhạn, những người con trai của Thẩm gia đều tử trận. Hiện giờ mạng sống của những người phụ nữ này đều nằm trong tay cô. Thuận theo quân vương sẽ được thịnh vượng. Lạc Nhạn, đại tàu cầu xin cô không thể theo ý mình được. Đại ca của cô năm đó dẫn 3.000 binh sĩ đánh trận đẫm máu ở Ải Nhạn Môn, chống lại 7 vạn quân Bắc Hoàn trong 3 ngày. 3.000 người tất cả hy sinh. Xác của đại ca cô còn bị treo ở bên ngoài Ải Nhạn Môn, phơi thây 7 ngày. Đại ca của cô chỉ để lại người con gái duy nhất là Niệm Từ, mà nó mới có 7 tuổi. Niệm Từ, con mau cầu xin cô. Cô, Niệm Từ không muốn chết. Xin người hãy cứu Niệm Từ đi. Nếu ta chết thì xong, nhưng còn có mẫu thân. Đại tẩu, còn cả đứa con gái duy nhất của đại ca. Thần nữ, lĩnh chỉ, đa tạ ân điển. Sứ chỉ đã đến, lão nô sẽ về cung phụng mệnh. Mục tổng quản, việc Thẩm gia hôm nay mong Mục tổng quản trước mặt phụ hoàng nói giúp vài câu. Đa tạ Lục điện hạ, lão nô đều hiểu. Cất bộ mặt giả tạo đó đi, thật làm ta phát ngán. Nếu không để mặt đứa con còn nhỏ tuổi, ta hy vọng cô kháng chỉ bất tuân. Đến lúc đó ta sẽ về cầu xin phụ hoàng cho cô đi cùng ta đến Sóc Bắc chịu chết. Ai muốn đi theo người chịu chết? Khoan đã, ngươi nói ngươi muốn đến Sóc Bắc chịu chết? Phụ hoàng của ta đã phong ta làm hổ liệt tướng quân. Sau khi thành thân với cô, ta sẽ lập tức đến Sóc Bắc, không cầu công trạng với đất nước, chỉ mong chết cho xứng đáng, làm phấn chấn tinh thần chiến sĩ Đại Càn.
Ý của bệ hạ rốt cuộc là sao? Lạc Nhạn còn chưa thành thân, đã định làm góa phụ. Phu quân ta chết trên chiến trường, ta ra giữ tang đến bây giờ. Này, đến cả con gái ta cũng phải giữ tang. Thẩm gia ta đã làm gì có lỗi với hoàng thượng mà người lại muốn giết sạch cả nhà chúng ta vậy? Năm xưa ta lấy chồng, chưa kịp động phòng hoa trúc, chàng đã vội vã xung trận. Người đi không còn, ta nhất định không để Lạc Nhạn phải chịu cảnh như ta. Mẫu thân, đi thôi, chúng ta vào cung tìm công lý cho thẩm gia. Đem bài vị của cha và anh trai đi, và cả sắc lệnh của tiên hoàng. Đội khăn tang cùng mẫu thân vào cung yết kiến hoàng thượng. Vô dụng thôi, mẫu thân, Lục hoàng tử sắp phải đi rồi. Hoàng thượng ban hôn, rõ ràng là hoàng thượng muốn Lạc Nhạn phải sinh con cho Lục hoàng tử. Vua chúa vốn lạnh lùng vô tình, đáng tiếc là thẩm gia ta trung liệt đầy nhà. Nếu các người nhất quyết làm vậy, vậy thì bổn điện hạ không cản nữa vậy. Ta về chuẩn bị hôn lễ, xin cáo từ. Bệ hạ, xin người hãy nghĩ đến những người đàn ông thẩm gia đều anh dũng chiến đấu vì nước. Mong người rút lại thánh chỉ. Bệ hạ, cha ta chỉ có Lạc Nhạn là con gái. Xin người hãy rút lại thánh chỉ, tha cho Lạc Nhạn. Mục công công, có phải hoàng thượng đã thay đổi thánh ý rồi không? Bệ hạ có chỉ, thẩm gia trung liệt đầy nhà, là công thần của Đại Càn. Gửi Lục hoàng tử đến biên quan là để lập công danh. Đã là hoàng đế, là một người cha, thì hổ dữ không ăn thịt con, sao lại để con trai ruột chịu chết, đi tự sát chứ? Bệ hạ cũng nói, nếu còn dám tiếp tục cãi cọ, đừng trách bệ hạ không nương tay. Xem ra bệ hạ thật sự không muốn thay đổi thánh ý rồi. Mạng sống thẩm gia, sao lại từng người số mệnh khổ thế này? Vì bệ hạ không đổi thành ý, thì ta tự mình ra tay vậy. Chỉ cần Lục hoàng tử ngươi chết, thì thánh chỉ này sẽ chỉ là một tờ giấy lộn. Yên tâm đi, ta tuyệt đối không để bất cứ ai nhục mạ thẩm gia ta. Lần này đi Sóc Bắc, tiền nong là thứ quan trọng nhất. Mấy quan lại kinh thành này, người nào cũng giàu nứt đố đổ vách. Điện hạ, các đại thần trong triều, chỉ sợ là không ai tham dự. Có tham dự không, không quan trọng. Đây là hôn sự, phải thu thật nhiều tiền mừng. Huống hồ ta là hoàng tử của một nước, cơ hội tốt như vậy, ta phải tận dụng cho tốt mới được. Sáng mai, thiếp mời đầu tiên này ta sẽ gửi đến từ thực phủ, gửi cho lão già đó. Cứu cứu, người ở Sóc Bắc có đáng tin không? Họ có thực sự giúp bổn điện hạ? Thiên hạ đều vì lợi ích mà đến. Điện hạ, quốc sư Bắc Hoàn đến. Không ngờ nhỉ, quốc sư Bắc Hoàn lại là một đứa con gái. Đây là Kiều công chúa của Bắc Hoàn ta. Ta mới là quốc sư Bắc Hoàn, ngươi là quốc sư Bắc Hoàn. Đường đường là quốc sư Bắc Hoàn, vậy mà lại là một đứa trẻ danh. Trẻ thì đã sao, có chí thì không phân biệt tuổi tác. Xem ra tam hoàng tử Đại Can chỉ là kẻ trọng ngoại hình, thứ phế vật mà thôi. Người dám, tam hoàng tử mời chúng ta tới, phải chăng chính là để chế giễu quốc sư nước ta? Nếu vậy, ta xin phép không tiếp chuyện. Lúc nãy là tam điện hạ vô lễ. Lão phu thay mặt tam điện hạ xin hai vị thứ lỗi.
Thôi không nói chuyện phiếm nữa. Hôm nay ngươi mời bản quốc sư tới, có chuyện gì quan trọng? Vậy thì lão phu xin nói thẳng, Tam điện hạ muốn mời quốc sư ban bố đối phó với Lục hoàng tử Vân Chính. Chỉ cần người này chết, quốc sư ban bố đề nghị Đại Càn cung cấp lương thực. Tam điện hạ nhất định giúp người hoàn thành. Ở Bắc Hoàn ta nghe nói Lục hoàng tử Đại Càn là thứ vô dụng hiếm có. Tam điện hạ, ngay cả một kẻ vô dụng như vậy mà người còn giải quyết không xong. Người Đại Càn vốn xảo trá, làm sao ta biết được các người định diễn trò gì? Ta sẽ không giúp các người đâu. Cửu công chúa, chúng ta có thể đồng ý với họ. Quốc sư không được đồng ý. Tam điện hạ, ta có thể giúp người đối phó với Lục hoàng tử. Chỉ cần Lục hoàng tử chết, ngoài lương thực, ta còn muốn Đại Càn Sóc Bắc, thập lục châu Yên Vân. Quốc sư ban bố. Tuổi còn trẻ, khẩu khí không nhỏ. Hãy hứa với hắn. Tam điện hạ đừng nóng vội. Lão phù hứa, chỉ cần Vân Chính chết, Tam điện hạ sẽ sớm đăng cơ xưng đế. Đến lúc đó, Tam điện hạ sẽ cắt Yên Vân thập lục châu, nhượng lại cho Bắc Hoàn. Một lời đã định. Lão gia, Lục hoàng tử đến cầu kiến. Lúc này hắn đến cầu kiến làm gì? Đến đây bái phỏng nhất định không có ý tốt. Theo ta thấy, không bằng tìm cớ đuổi nhanh hắn đi. Không ổn. Lục hoàng tử tuy không được sủng ái, nhưng dù sao cũng là hoàng tử của Đại Càn. Làm thế không phù hợp lễ nghi. Vậy thì theo ta đi gặp Lục hoàng tử, xem hắn đến đây bán thuốc gì. Chào đón Lục hoàng tử. Để điện hạ phải chờ lâu, mong điện hạ thứ lỗi. Miễn lễ, miễn lễ. Tính quốc công không cần đà lễ. Thục phi nương nương cũng ở đây. Vừa khéo, không phải đi lại, đến tầm cung của Thục phi nương nương. Còn ngây ra đó làm gì? Mau dâng Tính quốc công và Thục phi nương nương thiệp mời. Phụ hoàng ban hôn, ngày cưới đã định. Hôm nay ta đặc biệt đến đây đưa thiệp mời. Lục điện hạ, chắc hẳn người cũng đã biết chuyện Bắc Hoàn. Lão phu lo lắng cho quốc gia, sợ rằng đại hôn này, Tính quốc công là trụ cột của quốc gia, chú ý quốc sự là cần thiết. Khi đó gửi qua mừng là được. Mồm ta lắm lời. Tính quốc công đừng để bụng. Ý ta là chỉ cần ta ra mặt là xong. Còn các ngươi tùy ý là được. Thằng này thật thâm hiểm, lấy thân phận hoàng tử tự mình đưa thiệp mời, rõ ràng là đến xin tiền. Điện hạ yên tâm, đại sự như thế này, dẫu lão phu không tới được cũng sẽ chuẩn bị lễ vật chu đáo, chúc mừng đại hỷ. Tính quốc công, người nói đúng. Chỉ cần có ý là được. Điện hạ không cần giải thích, thần hiểu mà. Điện hạ hiểu lễ nghĩa như vậy, thần không thể thiếu nghi thức xã giao. Nếu đã như vậy, vậy ta phải đi đây. Còn rất nhiều thiệp mời phải đưa tận tay từng người. Thục phi nương nương, tấm lòng, chú ý tấm lòng. Lục điện hạ cứ yên tâm. Chúng ta có thật sự phải cho người này tiền bạc không? Ngày mai đoàn sứ Bắc Hoàn sẽ đến kinh thành, muốn lấy tiền của lão phu. Xem người có sống tới ngày cưới không đã. Hôm nay đoàn sứ Bắc Hoàn sẽ vào triều bái kiến. Hôm đó lời dựng nói mượn đao giết người đã chuẩn bị tới đâu rồi? Lão phu hành động, Lý Nhi cứ yên tâm. Lão phu đã bí mật gặp quốc sư Bắc Hoàn, đã đạt được thỏa thuận. Đây chính là ngày chết của hắn. Đoàn sứ giả Bắc Hoàn vào yết kiến. Hoàng đế Đại Càn 5 năm không gặp, phong thái của ngài càng oai phong như trước. Tổ gan, đoàn sứ giả vâng lệnh vào yết kiến. Tại sao không hành lễ với hoàng đế nước ta? Hành lễ? Bọn ta là con dân Bắc Hoàn, chỉ hành lễ với người mạnh hơn. Một kẻ bại trận
Hành lễ làm gì? Đứa trẻ danh nào ở đây vậy? Dám lớn tiếng trước mặt bệ hạ. Đây là quốc sư của chúng ta. Bàn bố, cái gì? Xem ra Bắc Hoàn thực sự hết người rồi. Một đứa trẻ con còn bú sữa mà cũng có thể làm quốc sư Bắc Hoàn. Bắc Hoàn ở vùng xa xôi, không như Trung Nguyên đại càn của chúng ta, nhân tài đông đúc. Chuyện này cũng chẳng có gì lạ. Hoàng đế Bắc Hoàn thực sự là hồ đồ, lại phái một nữ nhân đến đàm phán với đại càn của chúng ta. Thật nực cười. Thú vị đấy. Ta cứ nghĩ Bắc Hoàn chỉ toàn là lũ đàn ông thô lỗ, không ngờ lại phái đến một cựu công chúa xinh đẹp tuyệt trần và một đứa trẻ con. Càn rỡ. Hôm nay phụ hoàng ta mở tiệc tiếp đón các người, những kẻ vô lễ như các người. Quốc sư bàn bố, hôm nay chính là Bắc Hoàn đến cầu xin đại càn của chúng ta phân phát lương thực. Huỳnh sẽ không nghĩ hôm nay những kẻ man dợ này hành lễ, chúng sẽ rút lui 30 vạn quân. Lục đệ, ý của đệ là gì? Sao lại bênh vực Bắc Hoàn? Đệ là hoàng tử đại càn hay là hoàng tử của Bắc Hoàn? Cho dù ta có kém cỏi đến mấy, ta cũng dám ra biên ải xông pha chiến trận. Nếu như Tam ca can đảm có thể lợi hại như cái mồm của mình thì tốt rồi. Ai mà biết đệ ra biên ải để làm gì? Đừng có lúc chưa chết trận lại thành tội đồ thông địch phản quốc, tội nhân đại càn. Đủ rồi, sứ đoàn nước ngoài đang ở đây. Hai người các người cứ tranh luận mãi ra thể thống gì? Bệ hạ, 30 vạn đại quân Bắc Hoàn của chúng ta đang ở ngay bên ngoài biên ải, chính là chỗ dựa của Bắc Hoàn chúng ta. Người đang uy hiếp chấm. Phụ hoàng, đương thời Vũ đế, quan hầu mã đánh bại Bắc Hoàn. Nhi thần nguyện xin giết chết hết sứ thần bọn họ, làm lễ tế cờ. Nhi thần nguyện đích thân dẫn đầu quân sĩ đại càn ra chiến trường điểm binh, học theo quan hầu, kéo căng cung tên như trăng tròn, nhìn về tây bắc hạ Bắc Hoàn. Si tâm vọng tưởng. Ngươi là lục hoàng tử đại càn, vân chính phải không? Xem ra buổi đàm phán ngày hôm nay đại càn chẳng có chút thành ý nào. Chúng ta đi thôi, ta muốn xem quân đóng biên của đại càn có thể chống đỡ được bao lâu. Sứ đoàn khoan đã. Ngươi đúng là đồ vô tích sự. Còn học theo quan hầu, ngươi cũng không sợ gió to làm hại đến lưỡi. Hôm nay giết hết bọn chúng đi, 30 vạn đại quân của Bắc Hoàn sẽ san bằng Bắc Cảnh trong nháy mắt. Trách nhiệm to tài trời này, ngươi dựa vào gì mà gánh vác? Còn không nhanh chóng quỳ xuống. Quốc sư Bắc Hoàn, tạ lỗi. Quốc sư Bắc Hoàn, đừng nóng giận. Lời của lục hoàng tử không thể đại diện cho đại càn, ta không chấp nhận với các ngươi. Nhưng muốn Bắc Hoàn chúng ta lui binh cũng không phải không được, chỉ cần xem đại càn có đủ bản lĩnh hay không. Ý của ngươi là gì vậy? Hoàng đế bệ hạ, trong tay ta có một bảo vật. Bảo vật này ẩn chứa lẽ trời đất, sở hữu sức mạnh phi thường. Đây là bảo vật mà ta cùng với Bắc Hoàn 77-49 thợ thủ công đã đúc nên. Cả Bắc Hoàn chỉ có một mình ta mới có thể phá giải bảo vật này. Bảo vật gì vậy? Ngọc Linh Lung. Mời chư vị xem, đây chính là Ngọc Linh Lung. Sao ta chưa từng thấy bao giờ? Quốc sư bàn bố lúc này lại lấy bảo vật này ra, sợ là không phải chuyện bình thường. Cái này không phải Rubik sao? Đã nghe danh Văn Phong đại càn thịnh hành, nhiều nhân tài xuất chúng. Quốc sư nước ta sẽ dùng bảo vật này để thử tải chư vị. Nếu ai phá giải được bảo vật này, nước ta sẽ tự động lui binh. Nếu không được, xin hoàng đế bệ hạ nhường 16 châu Yên Vân cho chúng ta. Việc này, bệ hạ, đại càn ta là một cường quốc, nhân tài đông đảo, bị một nước nhỏ như Bắc Hoàn làm cho vỡ mật. Làm gì có chuyện đó. Để ta xem nào. Cái đồ chơi của trẻ con, một cú bóp là nát ngay. Ta sợ Tiêu tướng quân không hiểu rồi. Không phải để các người phá nát nó, mà là để các người phá giải nó. Phá giải thế nào? Vật này có 6 mặt, 6 màu sắc. Chỉ cần trong vòng nửa canh giờ không được làm hỏng. Xếp các khối nhỏ cùng màu vào 6 mặt sẽ giải được. Trò trẻ con 3 tuổi cũng làm được. Nửa canh giờ là quá dài. Ta làm xong ngay. Tiêu tướng quân, không cần phải tốn công vô ích. Đừng nói là một võ tướng như ngươi, ngay cả toàn bộ đại càn cũng không ai giải được. Thật là buồn cười. Ta muốn cho người biết đại càn chúng ta có thiếu nhân tài hay không.
Thế nào? Đừng vội mừng. Còn 5 mặt còn lại, một mặt đã giải được, 5 mặt còn lại cũng vậy. Xem ra, ngươi không giải được rồi. 我劫死我了。 Thật đáng tiếc, đại càn đường đường chính chính mà cũng thế thôi. Ta thấy, hay là xin hoàng thượng, viết chiếu thư đi thôi. Chậm đã. Đã nói là nửa canh giờ, mới có bao lâu? Đợi ta một lát, chắc chắn sẽ giải ra. Cho ngươi 10 ngày. Ngươi cũng không giải được đâu. Tam ca, nếu như vật này dễ giải như thế, Bắc Hoàn đâu cần dùng nó để thị uy. Lục đệ, ngươi thấy ta giải được một mặt thì lại đố kỵ rồi. Ta cần gì phải đố kỵ? Nếu ngươi giải được món đồ này, tên Vân Chính của ta viết ngược lại, ngươi nói vậy là khẩu Phật tâm xà. Cái thứ nhỏ bé này thực sự lợi hại. Ngươi còn nói là muốn ra trận giết địch, sao bây giờ chỉ một vật nhỏ linh lung, thậm chí không dám phá giải. Lục điện hạ, ngươi là hoàng tử đại càn, khủng hoảng quốc gia trước mắt, ngươi không những không làm gì, còn chế giễu, nói xấu Tam điện hạ. Chẳng lẽ ngươi muốn bệ hạ nhưng đất tạ tội sao? Ngươi rốt cuộc có ý đồ gì? Giải một món đồ chơi nhỏ như thế này có gì khó? Cần gì nửa canh giờ, nửa chén trà là đủ. Ngươi lên mặt làm gì? Mau ngồi xuống. Nhiều người đang nhìn kìa. Đừng nói sằng bậy. Nơi đây tuy không phải triều đình nhưng cũng là trước mặt thánh thượng. Nói sằng bậy vẫn phải trị tội khi quân. Lục đệ, còn không mau lui xuống. Nãy Hoàng huynh chỉ muốn dạy dỗ ngươi thôi. Quốc gia đại sự không phải là chuyện ngươi đùa bỡn. Ban nãy còn sợ phải phí công. Tên phế vật này mới chịu cắn câu, không ngờ chỉ một lời kích. Tên phế vật này đã không nhịn được nữa rồi. Lão Lục à lão Lục, lần này ngươi chết chắc rồi. Đều câm mồm ngồi xuống. Lão Lục, ngươi còn dám nói bừa, chấm sẽ trị tội khi quân của ngươi. Nhi thần không hề nói bừa. Thứ này không có gì đặc biệt. Nhi thần nếu muốn phá giải thứ này thì không tốn chút sức nào. Lục đệ, đừng nói Tam ca kích động ngươi. Lẽ ra phụ hoàng không truy cứu nữa rồi. Sao ngươi lại không hiểu chuyện thế? Chẳng lẽ ngươi muốn phụ hoàng trị tội khi quân ngươi mới cam tâm sao? Lời này sai rồi. Nếu ta có thể trong vòng nửa tách trà giải mã được thứ này thì làm sao là khi quân được? Bản quốc sư ở Bắc Hoàn đã nghe danh tiếng của ngươi từ lâu. Không ngờ ngươi không chỉ là một kẻ vô dụng giống tuyết, mà còn chẳng có đầu óc. Thứ đồ chơi nhỏ này không làm khó được ta. Tiểu nhóc, ngươi không nghĩ là chỉ với thứ đồ bỏ đi đó mà có thể áp đảo được bản điện hạ khiến ta mất mặt sao? Thứ này là do bản quốc sư chế tạo, cũng không thể trong nửa tách trà mà giải mã được. Chỉ dựa vào ngươi. Vân Chính, ngươi ngồi xuống. Phụ hoàng, xin hãy tin nhi thần. Tiểu nhóc, chúng ta đánh cược đi. Ngươi muốn đánh cược thế nào? Bản điện hạ đem cả mạng sống này ra cược. Đồ man di nhỏ bé từng lấy cái đồ kỳ quái này là có thể lừa được đại càn ta. Bản điện hạ sẽ trong vòng một chén trà giải mã nó. Ta còn che mắt làm. Nếu như ta thua, ta sẽ chém đầu cùng với 16 châu Yên Vân, giao hết cho quốc sư. Nhưng nếu ta thắng, Bắc Hoàn ngươi 5 năm trước đã chiếm Nam Bạch Thủy Hà, hôm nay phải trả về cho đại càn ta. Đồ hỗn, đối mặt quốc sự, ngươi dám ngang ngược như vậy. Chấm tưởng là do cái chết của thái tử làm ngươi suy nghĩ lại, biết hối cải. Nào ngờ, không những không hối hận, thậm chí còn tệ hơn. Đồ bỏ đi không thể đỡ nổi. Từ nay về sau, chấm không còn đứa con như người nữa. Cẩm Ý Vệ đâu? Tước bỏ tước vị của Lục hoàng tử, giam vào thiên lao. Chậm đã, Lục hoàng tử đã dám cược với Bắc Hoàn ta. Cược chưa xong, Lục hoàng tử không thể đi đâu. Hoàng đế còn không tin nổi con trai của mình sao? Che mắt phá giải. Vân Chính, người có phải vẫn chưa tỉnh hay là nói mơ vậy? Lục đệ hiếm khi hăng hái, người không thể dập tắt đi trái tim của Lục đệ. Người đã muốn chết, đừng trách ta. Người nhu nhược cả đời, giờ chết đến nơi rồi. Không những liên lụy đến Thẩm gia, còn khiến phụ hoàng phải gánh cái tiếng ngàn đời nhường đất tổ tiên cho ngoại quốc. Thật ngu muội đến vô phương cứu chữa. Bệ hạ, vì Lục điện hạ tự tin như vậy, chắc hẳn là có năng lực gì mà chúng ta không biết, có thể thắng Bắc Hoàn chăng? Xem lần này ngươi còn có thể sống không? Hoàng đế bệ hạ, các cụ có câu quần vô hí ngôn. Lục hoàng tử cũng là hoàng tử, sao lời nói lại có thể rút lại? Lục hoàng tử, bổn quốc sư hứa với ngươi, cái mạng của ngươi ta sẽ lấy. 3 ngày sau, đầu của Lục hoàng tử ngươi nhất định sẽ treo ở bờ Bạch Thủy. Cái đầu của bổn điện hạ
cũng như Yến Vân Thập Lục Châu, Bắc Hoàn các ngươi không thể lấy đi. Lạc Nhạn, che mắt giúp bổn điện hạ. Quan sát cho kỹ, bổn điện hạ muốn trừng trị Bắc Hoàn các người chỉ cần một tay. Sao có thể? Nhắm mắt phá giải, vậy mà lại nhanh đến vậy. Lục đệ, trước đây bản vương giải. Mỗi bước đi đều cân nhắc cẩn thận. Một bước sai lầm sẽ sai cả ngàn dặm. Vương này, còn chưa đến nửa thốn. Ngươi còn ở đây giả vờ thần bí, đợi đến giờ. Ta xem ngươi thoát thân thế nào. Lục đệ, hương tắt rồi. Sao có thể? Một thứ đồ chơi nhỏ xíu cũng muốn cực cả. Yên Vân Thập Lục Châu của ta, một lũ ăn lông ở lỗ, lũ man di chưa khai hóa, mơ mộng hão huyền. Tiểu quốc sư, Bắc Hoàn ngươi đã thua. Chúc mừng bệ hạ. Trời phù hộ đại càn của ta. Vùng đất mất từ 5 năm trước của triều ta đã về rồi. Hắn đúng là giải được. Bệ hạ, Lục điện hạ thắng rồi. Mau mang đến cho trẫm xem nào. Được đó. 5 năm trước, mất đất phía nam sông Bạch Thủy. 5 năm sau, không tốn một binh một tốt, đã lấy lại được. Đây chính là sự trỗi dậy của đại càn. Lục hoàng tử thần võ. Quốc sư ban bố, Lục hoàng tử triều ta bịt mắt, chỉ cần một tay cũng có thể giải được. Đây chính là báu vật mà Bắc Hoàn các ngươi tự hào sao? Ăn lông ở lỗ. Lũ man di chưa khai hóa. Lục hoàng tử nói đúng. Lấy cái chết để quyết, đòi lại đất mất cho triều ta. Dựa mối nhục cho hàng triệu nhận lão phu một lại. Không được. Quốc công, ngài làm Vân Chính mang tội chết. Ta chỉ là nhờ cơ duyên xào hợp, vọc chơi món đồ này, biết cách giải thôi. Không thể nào. Đây là lần đầu tiên món đồ này xuất hiện trước mặt mọi người. Đại càn không thể có thứ này. Quốc sư chắc không biết, vào năm bổn hoàng tử lên 10, đã từng đọc sách cổ ghi chép về vật này. Tổ tiên nhà đại càn ta gọi đó là du bích. Hắn vậy mà biết cái tên du bích. Chẳng lẽ hắn cũng xuyên không như ta? Vật này có từ cả ngàn năm, ra oai ở đại càn. Hay quốc sư thay mặt hoàng đế Bắc Hoàn về xưng thần nạp cống. Đợi bổn điện hạ vui vẻ rồi, sẽ ban cho quốc sư 2 quyển sách cổ. Đến lúc đó về còn có thể học hỏi. Lục hoàng tử nói chí phải. Nếu Bắc Hoàn ngươi nguyện cúi đầu xưng thần, đại càn ta có thể cân nhắc gửi nho sinh đến Bắc Hoàn, truyền bá đạo lý của đại càn. Muốn Bắc Hoàn ta cúi đầu, cũng phải xem bên biên cương 30 vạn quân có đồng ý hay không. Ồ. Ý của Kiều công chúa là không thừa nhận kết của cược vừa rồi. Kiều công chúa, đại càn chúng ta có câu cổ ngữ, quân tử nhất ngôn, tứ mã nan truy. Công chúa hẳn phải biết, người đại diện cho Bắc Hoàn là thể diện của Bắc Hoàn, quân tử. Hoàng đế bệ hạ, Bắc Hoàn ta cũng có một câu cổ ngữ, nắm đấm của ai lớn, kẻ đó mới là quân tử. Hôm nay, quốc sư ta không thừa nhận, ngươi làm được gì ta? Hoàng đế bệ hạ, chúng ta nhượng bộ nhau một chút thế nào? Lần này Bắc Hoàn chúng ta đến đây chỉ là muốn mượn ít lương thực, cứu Bắc Hoàn chúng ta thoát khỏi nạn đói. Hoàng đế bệ hạ, yêu cầu của ta rất đơn giản. Cung cấp cho Bắc Hoàn chúng ta đủ lương thực, cùng cái đầu của hắn nữa. Chỉ cần bệ hạ đáp ứng 2 điều kiện này, đừng nói đến việc lui binh, chỉ là một nơi bé nhỏ Nam Bạch Thủy, ta nhượng bộ cho đại càn thì có sao? Lời này là thật sao? Có quốc thư của Bắc Hoàn chúng ta để chứng minh. Hoàng đế đại càn, chúng ta cùng nhau ký kết thỏa thuận, theo thời hạn 1 tháng. Ngày đầu tiên, đại càn cung cấp cho ta 2 hộp lương thực, ngày thứ 2 4 hộp. Những ngày sau đó đều là gấp đôi ngày trước đó. Chỉ cần 1 tháng cung cấp đủ cho Bắc Hoàn chúng ta. Tăng theo cấp số nhân, tăng theo cách này. 1 tháng sau, số lương thực đại càn giao ra sợ rằng sẽ là một con số khổng lồ. Phụ hoàng, tiểu tử thối này xảo trá lắm. Giao kèo cầu lương này chính là muốn cắt đứt gốc rễ của đại càn chúng ta. Phụ hoàng tuyệt đối không được đồng ý mỗi ngày cung cấp gấp đôi lương thực ngày trước đó.
30 ngày phải cung cấp đủ hơn 100 triệu hộp lương thực, giao kèo cầu lương. Rõ ràng đây là hiệp ước bán nước hại dân, tuyệt đối không thể để đứa trẻ con này đắc ý. Bổn quốc sư nghe nói, năm nay lương thu của Đại Càn vượt quá 30 triệu hộp, Bắc Hoàn chúng ta chỉ cần mấy hộp lương thực mà thôi. Hoàng đế bệ hạ hẳn sẽ không từ chối chứ nhỉ? Về phần Lục hoàng tử 3 lần 4 lượt nhục mạ Bắc Hoàn chúng ta, thậm chí muốn giết sứ thần của chúng ta, phải lấy mạng đền mạng. Lục đệ, trước đây đệ luôn miệng nói muốn đến biên quan phía Bắc phụng sự đất nước, bây giờ chỉ cần đệ chết ở kinh thành sẽ thu hồi được đất đai đã mất cho Đại Càn, hẳn ngươi không sợ chết nên mới không chịu nhỉ? Thưa bệ hạ, lão thần vừa tính thử, 30 lần chỉ là vài chục vạn thạch lương, chẳng là bao. Nhưng Lục điện hạ, dẫu là hoàng tử nhưng lấy mạng mình đổi lấy biên cương bình yên, lão thần thấy chết cũng đáng. Lục điện hạ, thần xin người vì con dân Đại Càn, xin Lục điện hạ chịu chết. Khí thế của bá quan không thể ngăn cản, Đại Càn và Bắc Hoàn đều muốn người chết. Người định phá thế bí bằng cách gì? Tính quốc công, người thật sự cho rằng theo cách tính của Bắc Hoàn 30 ngày chỉ cần giao vài chục vạn thạch lương? Lục điện hạ, người cho là lão thần tính sai. Được rồi, cứ cho là 1 triệu thạch lương đi, nhưng theo lão thần thấy, Lục điện hạ lo không phải là lương thực mà là mạng sống của mình. 1 triệu thạch. Nếu thật sự là 1 triệu thạch, Vân chính ta lấy mạng mình đền, có sao nào? Nhưng Bắc Hoàn nham hiểm, lũ các người biết được bao nhiêu? Đến ngày thứ 30, triều ta phải đền đủ 10 tỷ 737 triệu 0.822 thạch lương. Hơn 10 tỷ thạch lương. Thật là trò đùa. Bắc Hoàn ta có bụng dạ to đến mấy cũng không thể cần nhiều lương thực như vậy. Đầu tiên là giải được khối lập phương dù bích, sau lại chỉ liếc mắt một cái nhìn thấu mưu kế của ta. Nhưng nhìn hành động của người vừa rồi, không thể là người xuyên không. Chỉ cần không đưa ra được bằng chứng, Đại Càn sau này là kho lương của Bắc Hoàn, hoàn toàn là nói bậy. 10 tỷ thạch lương thực, Lục hoàng tử, người không sợ gió lớn khiến lưỡi giải ra trước mặt bệ hạ, nói những lời vô nghĩa như thế. Lục đệ, sợ chết cũng không sao, nhưng sao người lại dùng loại lời lẽ như vậy để lừa phụ hoàng, thật đáng giận. Lục hoàng tử, người nghĩ rằng người tùy tiện bịa ra vài lời nói dối sẽ có người tin sao? Tất cả mọi người ở đây đều không phải kẻ ngốc. Quốc sư không thừa nhận cũng không sao, bản điện hạ sẽ thể hiện trước mặt hàng trăm quan văn võ. Phụ hoàng, xin cho nhi thần chuẩn bị một bảng vẽ, nhi thần sẽ thể hiện trước mặt các quan văn võ để vạch trần sự thật của sứ giả vô liêm sỉ Bắc Hoàn. Được, người đâu? Chuẩn bị theo lệnh của Lục hoàng tử. Lục đệ, bức tranh của người, thứ vớ vẩn gì vậy? Hôm nay ngươi vì nước chết, ngày sau ở miếu thờ tổ tiên Tam Ca nhất định sẽ thắp hương cúng ngươi. Tam Ca, sau này ai thắp hương cho ai còn chưa chắc đâu. Được lắm, hôm nay ta sẽ xem người tính thế nào ra 10 tỷ thạch lương thực đó. Lão phu đọc nhiều sách nhưng chưa từng thấy loại ký hiệu này. Lục hoàng tử, ngươi là hoàng tử lại nói khoác, thực ra không có chút trách nhiệm nào, thật làm mọi người thất vọng. Không biết bởi vì Tính quốc công đọc sách vẫn còn quá ít. Theo ta thấy, Tính quốc công đã nhiều tuổi rồi, đến lúc từ quan về quê đọc thêm sách cũng tốt. Tính quốc công và Tam Ca không hiểu ký hiệu này, ta nghĩ quốc sư ban bố chắc không thể không biết. Sao có thể chứ? Phế vật Lục hoàng tử của Đại Càn vậy mà đọc hiểu được ký hiệu này. Chẳng lẽ hắn thực sự là người xuyên không? Để hắn ở lại Đại Càn cuối cùng cũng sẽ là tai họa, không thể để hắn sống. Quốc sư ban bố, sao không nói gì vậy? Vừa nãy là ta nhớ nhầm. Đáp án mà Lục hoàng tử tính đúng thật rồi. Cái này thật sự nhiều đến vậy. Cái này sao lại có thể như vậy? Bệ hạ, nếu thật sự ký kết hiệp nghị thì chẳng phải là bách tính Đại Càn chúng ta nô lệ của Bắc Hoàn hay sao? Hơn 10 tỷ thạch lương thực, đây là lượng phải giao vào ngày cuối cùng. Bệ hạ, Lục điện hạ nói không sai, đây là Bắc Hoàn muốn cắt đứt nền tảng của Đại Càn. Giỏi lắm, ngươi tên tiểu quốc sư, mưu tính sâu xa ghê gớm lắm. Nếu hôm nay không có nhi tử Vân Chính của ta ở đây, sợ là sẽ thật sự mắc mưu người. Người phải có liên xì, cây phải có vỏ. Bắc Hoàn đã dâng quốc thư lên rồi, sẽ không nuốt lời chứ? Một nam bạch thủy nhỏ bé, Bắc Hoàn chúng ta thua được. Lục hoàng tử Vân Chính, bản quốc sư nhớ kỹ ngươi rồi. Chúng ta đi. Đáng ghét. Hôm nay tranh đấu quyết liệt với Vân Chính, kẻ vô dụng ấy lại được nở mày nở mặt, thật đáng ghét.
Có vẻ như chúng ta trước kia xem thường Lục hoàng tử. Trong 6 hoàng tử của bệ hạ, Tứ hoàng tử và Ngũ hoàng tử sớm được lập thành phiên vương, đã sớm mất đi cơ hội kế thừa đại thống. Nhị hoàng tử rất được bệ hạ coi trọng, phong đi thị xuất tuần Giang Nam, đến nay vẫn chưa về. Ban đầu còn tưởng chỉ có nhị hoàng tử là đối thủ cạnh tranh lớn nhất của ngươi, nhưng theo dõi hôm nay, xem biểu hiện của Lục hoàng tử, cộng thêm hắn nắm trong tay huyết thư, đã đến lúc không thể không diệt trừ tận gốc. Vậy ngoại phụ phải nhanh chóng nghĩ cách chứ. Tiêu diệt tên phế vật này, phải bóp chết nó ngay từ trong trứng nước, tuyệt đối không thể để nó thành công. Không vấn đề gì, ta đã chuẩn bị sẵn một kế hoạch. Chỉ cần Bắc Hoàn phối hợp, Vân Chính chắc chắn sẽ sa vào vũng lầy không thể quay đầu. Kế hoạch gì vậy? Liên minh với Bắc Hoàn, vu cáo hãm hại Vân Chính, cầu kết với Bắc Hoàn. Một khi tội danh này được xác thực, Vân Chính chắc chắn sẽ chết. Đúng là cao kiến, nhưng cũng không thể đặt toàn bộ hy vọng vào Bắc Hoàn. Phải chuẩn bị hai tay. Gần đây ta điều tra khắp nơi và phát hiện ra người đứng đằng sau Yến Vân Lâu chính là Thái tử điện hạ. Cái gì? Thế lực đứng sau Yến Vân Lâu là Thái tử? Đồn rằng Yến Vân Lâu có khả năng tiếp cận mọi nơi, muốn người chết lúc 3 canh. Diêm Vương cũng không thể giữ lại đến 5 canh nếu bị chúng nhắm trúng. Gấp gáp cái gì? Thái tử điện hạ cũng có thể giao huyết thư cho Vân Chính, thì lệnh bài Yến Vân cũng có thể giao cho hắn. Nếu chúng ta đưa tin tức này cho Yến Vân Lâu, ngươi cho rằng bọn họ sẽ làm thế nào? Tự nhiên là sẽ giết Lục hoàng tử, lấy lại lệnh bài Yến Vân. Theo ta biết, sao huyệt của Yến Vân Lâu ở Túy Xuân Các, ta sẽ phái người thông báo chuyện này cho Yến Vân Lâu để bọn chúng phối hợp thực hiện kế hoạch mượn dao giết người. Nhưng dựa vào một lệnh bài Yến Vân thì còn lâu mới đủ. Cũng phải cho họ biết cái chết của Thái tử là do Lục hoàng tử gây ra. Tuyệt lắm, ta lập tức phái người dặn dò sắp xếp hai chuyện này. Hôm nay nếu không phải vì tên Lục hoàng tử kia phá bĩnh, chúng ta ắt hẳn có thể thuận lợi đạt được mục tiêu. Thật đáng ghét, giờ lại bị Đại Càn giáng một đòn. Ngược lại, chúng ta lại trở nên bị động. Nghe nói tên Lục hoàng tử của Đại Càn là một tên phế vật, sao có thể có thủ đoạn thế này? Không trừ bỏ tên này thì sau này hắn ta ắt hẳn sẽ trở thành mối họa lớn ta. Những người Đại Càn này đánh trận thì chẳng ra gì, đấu đá nội bộ thì ai cũng lợi hại. Trong triều Đại Càn toàn là bọn gian thần tiểu nhân, sao mà không bại trận được? May quá, kẻ thù của kẻ thù chính là bạn. Đã như vậy, Bắc Hoàn chúng ta sao có thể không giúp hắn một tay? Sắp đến lúc Lục hoàng tử kết hôn, chúng ta có thể xem kịch vui. Sứ đoàn Bắc Hoàn vừa đến, tình hình giờ trở nên nghiêm trọng hơn, bị dồn vào đường cùng. Biện pháp duy nhất ta có thể dùng chỉ có thứ Thái tử để lại là Yên Vân lệnh. Là ai? Con dao thật sắc. Ngươi là ai? Dám ám sát bổn điện hạ? Yến Vân Lâu, Tử Mị. Tử Mị, Yến Vân Lâu, sát thủ đệ nhất thiên tự. 10 năm trước, Quỷ Diện Tu La đã mất tích. Yên Vân Lâu các ngươi thật to gan, thậm chí còn dám ám sát hoàng tử Đại Càn. Trên đời này không có người nào mà Yên Vân Lâu chúng ta không dám giết, còn giết một tên phế vật như ngươi dễ như trở bàn tay. Tên phế vật này sao lại có sức lực lớn thế? Là ai sai ngươi đến giết ta? Là Tam hoàng tử hay là người Bắc Hoàn? Bớt nói nhảm đi. Hắc Long thập bát thủ, võ công của ta trên toàn thế gian, số người có thể thắng ta không quá 5 người. Võ công của phế vật này thật không ngờ lại cao đến thế. Mềm quá đi mất. Ngươi thả ta ra. Không ngờ rằng Quỷ Diện Tu La nổi danh thiên hạ, giết người không ghê tay, lại là một người phụ nữ. Hôm nay bản điện hạ nhất định phải xem rốt cuộc cô là ai. Là cô, Diệp Tử, con dâu thứ hai của Thẩm gia. Không ngờ được rằng sát thủ số 1 của Yến Vân Lâu, kẻ giết người số 1 lại là cô. Hãy nói cho bản điện hạ biết, người đứng sau thuê cô là ai. Vì nề mặt Thẩm gia, ta sẽ tha mạng cho cô. Ta không có chủ, hôm nay đến đây giết người chỉ vì cháu gái ta và Lạc Nhạn. Năm xưa chồng ta vì nhà họ Vân các người ở biên cương phía Bắc bị ngũ mã phanh thây. Tương lai của Lạc Nhạn tuyệt đối không thể bị hủy hoại trong tay người. Đồ ngốc, không ngờ lại có người ám sát. Suy nghĩ ngốc như vậy chẳng thú vị chút nào, thật ra lại rất đáng để trêu chọc. Nhị tẩu có nghĩ đến chuyện ám sát bản điện hạ không thành? Thẩm gia của cô
có thể mang tội diệt cửu tộc. 族的大罪。 Nhưng ta thấy nhị tẩu vẫn còn rất hấp dẫn. Nếu đêm nay nhị tẩu có thể hầu hạ bàn điện hạ thật tốt, ta tuyệt đối không tiết lộ chuyện ám sát. Nhị tẩu thấy thế nào? Người thật đáng xấu hổ, ta nói cho người biết. Hôm nay ta có căn lưỡi tự tử, cũng sẽ không để ý nguyện thành hiện thực. Ta vẫn chưa để tẩu chết đâu. Tẩu đã là người của Yến Vân Lâu. Thế thì đã từng thấy thứ này chưa? Làm sao có thể chứ? Yên Vân lệnh sao lại ở trong tay người được? Tẩu không cần phải quản Yên Vân lệnh. Vì sao lại ở trong tay ta? Luật của Yến Vân Lâu, thấy lệnh như thấy lâu chủ, 3.000 sát thủ Yến Vân Lâu. Nếu không nghe theo, trời đất quỷ thần cùng diệt. Hôm nay, tẩu với thân phận của Tu La Mặt Quỷ tới gặp ta, chính là người của Yên Vân Lâu. Lệnh bài này, tẩu có nhận hay không? Nếu ta không nhận thì sao? Ám sát hoàng tử, cả nhà cùng tử. Xem ra ta không còn lựa chọn nào khác nữa rồi. Nhưng người không có binh quyền, trong triều cũng không có đại thần ủng hộ. Con thuyền do điện hạ chèo lái, rốt cuộc có thể đi được tới lúc nào? Từ ngày phụ hoàng ban hôn, thẩm gia của cô và ta đã chung một con thuyền. Vậy ra Lục hoàng tử không phải như lời đồn đại là nhu nhược vô năng, vô tích sự. Có lẽ thực sự có thể thử một lần. Một khi thành công, Lục hoàng tử kế thừa đại nghiệp. Có lẽ thẩm gia chúng ta. Tẩu xem thế nào? Nói đi, cần ta thay người làm gì? Nếu tẩu cầm Yên Vân lệnh, có thể điều động được bao nhiêu sát thủ Yên Vân Lâu? Không tới 3 phần. Tại sao? Chủ Yên Vân Lâu đến nay vẫn bặt vô âm tín. Yên Vân Lâu hiện tại do phó chủ Lâu Diệu Âm nắm giữ. Có biết thân phận của người đó không? Phó chủ Lâu rất thần bí, chỉ biết rằng người đó ở trong đại càn, quyền cao chức trọng. Diệu Âm, xem ra thế lực Yên Vân Lâu này đã có người để mắt tới rồi. Tạm thời bỏ mặc Yên Vân Lâu đi. 3 phần nhân thủ cũng đủ. Tẩu phải nhanh làm giúp ta 2 việc. Thứ nhất, phái người đi giải tin đồn trong chốn chợ búa, nói rằng ta là đằng cánh của thái tử, một mực ẩn mình. Sau khi thái tử mưu phản bại lộ, ta liền cấu kết với Bắc Hoàn, cùng nhau hợp mưu cướp ngôi đại càn. Bệ hạ vốn đã nghi ngờ Lục hoàng tử cùng thái tử mưu phản, giờ còn muốn ta giải tin đồn trong chốn chợ búa. Hắn điên rồi sao? Việc thứ hai này cần nhị tẩu nhanh chóng tìm một tảng đá lớn, chôn ở nơi khó bị phát hiện, khắc chữ lên trên. Khắc chữ gì? Lục tử đi quan Bắc, quân thần đều lên núi. Ra là như vậy. Trong kinh thành chẳng ai tin Lục hoàng tử nhu nhược vô năng sẽ mưu phản. Nếu tin đồn này lan ra, người ta nhất định sẽ cho rằng là các hoàng tử khác vu cáo. Tam hoàng tử và Lục hoàng tử vốn không ưa gì nhau, có thể âm thầm đổ tội cho Tam hoàng tử. Kế này thực sự thâm hiểm. Nhị tẩu, ta hỏi tẩu, thanh đoàn kiếm này từ đâu mà có? Phía tây thành có một tiệm rèn. Lục hoàng tử vốn muốn tạo binh khí, sau đại hôn ta phải tới đất Sóc Bắc, cần tạo nhanh một ít binh khí. Mong nhị tẩu ngày mai có thể đưa ta tới tiệm rèn. Vật này đã có rồi, hơi giống thép hỏa phát. Chỉ cần qua tay ta một chút, chắc chắn có thể tạo ra thép hỏa phát thực sự. Nếu là binh lính, mỗi người cầm một thanh vũ khí làm bằng chất liệu này, chặt dơ như chém chuối. Các vị khách quan, các người muốn mua vũ khí gì, ta đây có đủ cả. Người này sao hơi quen thuộc ta? Người chính là thống lĩnh quần huyết y năm xưa, Đỗ Bất Quy. Cô nhầm người rồi. Các loại vũ khí đều ở đằng kia, các vị tự xem, không thể nhầm được. Năm xưa ta theo phụ thân đến Sóc Bắc, ta nhớ ngươi còn biểu diễn cưỡi ngựa bắn cung trước mặt phụ thân ta. Lạc Nhạn, cô biết hắn à? Hắn chính là thống lĩnh quần huyết y năm xưa, Đỗ Bất Quy. Quần huyết y đã đến tận Sóc Bắc rồi mà, sao lại không biết quần huyết y chứ? Huyết y quân, đó là chi nhánh tinh nhuệ nhất của Bắc phủ. Huyết y quân chưa đến 500 người, nhưng điều kiện gia nhập lại vô cùng khắc nghiệt, trận nào cũng đẫm mình trong máu, nên gọi là huyết y quân. Chỉ tiếc là trận Sóc Bắc 5 năm trước, huyết y quân thiệt hại vô cùng thảm trọng, gần như chỉ còn 1/10, rồi biến mất hoàn toàn. Từ 20 vạn quân chọn ra chưa đến 500 người, rõ ràng là lực lượng đặc biệt của triều đại Càn. Ngươi là thống soái huyết y quân, tại sao lại ở đây, lại sống bằng nghề rèn sắt? Tiểu tử, ngươi có bị cận thị không thế? Một cánh tay của lão tử đã bỏ lại ở Sóc Bắc rồi, chẳng lẽ quân đội sẽ nuôi một thằng tàn phế như ta sao? Huống hồ
Ta chỉ dựa vào nghề rèn kiếm để sống, không liên quan tới ngươi. Đừng lo chuyện bao đồng. Nếu ngươi đến đây để gây sự, thì ta không chào đón ngươi đâu. Đỗ thống lĩnh, ngươi không được vô lễ. Đây là Lục hoàng tử. Thảo Minh见过六皇子。六皇子， Gió nào mà đưa Lục hoàng tử đến tận đây? Ngươi quan tâm gió làm gì? Cái bọn làm quan thì chẳng có thằng nào tử tế, làm việc thôi. Lục hoàng tử. Lục hoàng tử thì làm sao? Hồi xưa vì lão hoàng đế, chúng ta đã giết vào giết ra, qua 7 lần 7 lớp quân Bắc Hoàn. Nói vậy, chúng ta đều là ân nhân cứu mạng của hoàng đế. Nhưng bây giờ thì sao? Ngoài một cánh tay đứt, chúng ta còn được gì? Với công lao của Đỗ thống lĩnh, triều đình hẳn đã phát không ít phần thưởng. Vậy tại sao lại phải đi rèn kiếm kiếm sống và lại còn có nhiều ấm ức với triều đình đến vậy? Phần thưởng? Thưởng cái con khỉ. Ngày ấy anh em chúng ta vì quốc gia, đầu rơi máu chảy. Đến lúc chết, tiền đền bù cho người chết đều chui hết vào túi của bọn quan lại các ngươi. Nếu không nhờ chúng ta có nghề này, thì đã chết đói ngoài biên ải rồi. Đúng vậy, bọn người của bộ binh lại còn nói hồi đó chúng ta bỏ chạy khỏi trận địa, nói huyết y quân của chúng ta là quân đảo ngũ. Sự sỉ nhục này chúng ta không chấp nhận. 5 năm trước lúc bệ hạ hồi kinh, đã ra lệnh nghiêm cho bộ hộ thưởng những người có công, cũng như tiền đền bù cho người đã mất. Người có ý gì? Các người chẳng được gì hết. Ai mà biết bọn quan tham các ngươi sau lưng đã làm những chuyện xấu xa gì? Nếu Lục hoàng tử tới mua binh khí, ta sẽ chào đón. Nếu chẳng có việc gì, xin mời đi không tiễn. Đứng ngây ra đó làm gì? Làm việc. Nhớ thẩm gia của ta. Cha anh em trai đều chết trận trên xa trường. Ta còn phải nhận cái kết cục bị ép hôn. Chiến sĩ vì đại càn mà không sợ hy sinh, giờ đây lại rơi vào tình cảnh như vậy, quả thật rất đau lòng. Các người có oán giận, quả thực có thể hiểu được. Nhưng Đỗ thống lĩnh, ngươi thực sự cam tâm sao? Đỗ thống lĩnh đã chết từ 5 năm trước ở Sóc Bắc, nay trước mặt ngươi chỉ là một kẻ vô dụng. Cam tâm hay không thì có thể thế nào? Thật khéo Đỗ thống lĩnh, ta cũng là một phế nhân. Chắc cái danh xưng vô dụng của bản điện hạ ngươi hẳn đã nghe qua rồi. Lục hoàng tử, ngươi không giấu gì ngươi. Bản điện hạ không lâu nữa sẽ lên đường tới Sóc Bắc. Kẻ vô dụng này chỉ muốn chiến tử xa trường. Ngươi từng là dũng sĩ của Đại Càn, không lấy việc chết vì nước làm trách nhiệm của mình, mà lại cam tâm ở lại đây là một tên thợ rèn nhỏ bé sao? Chết vì nước. Một đất nước như vậy căn bản không xứng đáng. Tên vô lại. Ngày nào cũng vậy, có nhất thiết phải đôn nóng lên đường tới Sóc Bắc không? Cố tình để ta vườn không ai trồng cả đời. Bản điện hạ cam đoan với các ngươi sẽ điều tra kỹ lưỡng cái vụ tham ông tiền hưu trí. Tất cả những ai liên quan, bất kể thân phận địa vị, đều chém đầu thị chúng. Trước khi bổn điện hạ xuất hành đến Sóc Bắc, bao gồm cả những huynh đệ đã chết của các ngươi, bổn điện hạ sẽ từng bước minh oan cho các ngươi. Lục điện hạ, trận chiến 5 năm trước không chỉ chặt đứt cánh tay của ta, cũng đánh tan ý chí của đám huynh đệ này. Cũng không có mặt mũi để đối mặt với những huynh đệ mãi mãi nằm ở biên ải. Lũ hèn nhát, người nói lại xem. Các người toàn là lũ hèn nhát. Nói lại thử xem. Đỗ thống lĩnh, người ta là Lục hoàng tử đương triều, các người muốn tạo phản sao? Lục hoàng tử, trận chiến 5 năm trước, nếu không có chúng ta giết chết 5 vạn quân Bắc Hoàn, hoàng thượng bây giờ sớm đã trở thành tù binh của Bắc Hoàn rồi. Trên đời này, bất kỳ ai cũng có thể nói Đỗ Bất Quy là kẻ hèn nhát. Chỉ có gia tộc hoàng gia các ngươi không đủ tư cách nói huyết y quân chúng ta. Ngươi không xứng, không đủ tư cách nói chúng ta. Đỗ thống lĩnh, phu quân của người nhị tẩu này từng vào ngày cưới đến chiến trường Bắc Sóc, cuối cùng chết thảm. Ta đã từng hỏi nàng, có phải vì không được gặp mặt chồng lần cuối mà cảm thấy hối tiếc không? Ngươi đoán xem nàng nói gì? Thảo dân rửa tai lắng nghe. Nhị tẩu chỉ nói một câu: đấng trượng phu sinh là phải trở thành anh hùng, chết cũng phải làm quỷ hùng. Núi xanh trồn khắp sương trùng nghĩa, cần gì ngựa bọc xác quay về.
Núi xanh chôn khắp sương trùng nghĩa. 不陪中国， Ngày thường nhị tẩu nhu nhược yếu đuối, chẳng ngờ lại viết hay đến vậy, thơ hào hùng đến thế. Dấu tài trong vật. Viết được thơ như thế, tất cả người ở kinh thành đều coi thường vị Lục hoàng tử ẩn mình. 今日 Bản điện hạ cho các ngươi cơ hội để trả thù. Ta không ngờ ngươi lại rụt rè. Các ngươi vẫn là như ngày xưa, huyết y quân năm xưa giết một địch trăm. Trong mắt ta, chỉ là một ăn hại, nhát gan. Chúng 我 ta 们 không. 不是，不是，我们不是，不是，不是。 Một phen tâm sự của Lục điện hạ và nương tử đã đánh thức chúng ta. Cần gì từ trận xa trường. Lời tiếc nuối lớn nhất đời của Đỗ Mỗ chính là không thể cùng các huynh đệ huyết y quân đồng quy vu tận ở Sóc Bắc. Chúng ta nguyện đi theo điện hạ đến Sóc Bắc, có tan xương nát thịt cũng phải oanh liệt, chết trên chiến trường. Thảo dân chúng ta nguyện chết theo Lục điện hạ. Đều đứng lên. Điện hạ, như vậy không được. Cầm lấy. Ta thay phụ hoàng đền bù cho các ngươi. 这，哎呀，哈哈，嘿嘿嘿嘿。 Thanh đoàn kiếm này là do ngươi rèn sao? Bẩm điện hạ, thanh đoàn kiếm này chính là Thảo dân rèn. Công nghệ rèn kiếm rất ấn tượng. Có điều vẫn còn nhiều sai sót. Ngươi làm theo bản vẽ này của ta, tạo một lô mới, gửi đến phủ ta. Lục điện hạ, điều này làm cho vũ khí tốt lên được sao? Sự khéo léo của thanh kiếm này là Thảo dân trong 3 năm mới hoàn thiện. Mỗi một bước đều phải trải qua rèn luyện gian khổ. Lục điện hạ, ngài. Đỗ thống lĩnh, đây là không tin tưởng vào kỹ thuật ta chỉnh sửa. Lục điện hạ là hoàng tử, nói về đọc sách làm thơ, Thảo dân có sắc van phít cũng không theo kịp. Nhưng nói về chế tạo vũ khí, chỉ sợ Lục điện hạ phải học hỏi nhiều. Việc rèn vũ khí này, mỗi ngành đều có chuyên gia riêng. Ta sợ điện hạ không bằng ta. Người không biết cách rèn, ra lệnh mù quáng để làm gì? Đỗ thống lĩnh, người cũng có thể mở bản vẽ, nhìn bản vẽ của bổn điện hạ xem có hiểu không. Được, vậy Thảo dân sẽ làm. Mở ra xem thử trước. 哎呀，哎，哇，哎，这 Trong này toàn những thứ cao siêu thế này. Lục hoàng tử đúng là một người kỳ lạ. Nếu thực hiện theo bản vẽ này, có thể tạo ra vũ khí ma thuật. Đỗ thống lĩnh, đầu tiên ngươi làm theo bản vẽ này, rèn một lô đưa bản điện hạ xem trước. Trong tay Thảo dân tình cờ có một ít phôi. Điện hạ chờ chút, đi lấy ra đây. 是。 Điện hạ, thanh kiếm rất sáng. Hảo kiếm. Nhị tẩu, dùng kiếm của tẩu thử xem. Thanh kiếm ta đã rèn trước đây, không thể chịu được một lúc. Tốt, ta sẽ sớm rời kinh thành. Hy vọng Đỗ thống lĩnh làm càng nhanh càng tốt. Điện hạ, Thảo dân đảm bảo không trái lệnh. Thế nào? Xong chưa? Bẩm điện hạ đã xong hết rồi, tốt lắm. Thưởng ngươi. Lui đi, cảm ơn điện hạ ban thưởng. Mang xác đi. Xử lý sạch sẽ. Dưỡng phụ. Sao người đến muộn thế? Vừa rồi bệ hạ ban chiếu xuống cung, triệu tập khẩn cấp nhị hoàng tử và tứ hoàng tử, ngũ hoàng tử về kinh giáp lệnh. Cái gì? Ngay cả lão tứ và lão ngũ đều về kinh. Dưỡng phụ. Phụ hoàng làm thế, cụ thể là muốn gì vậy? Chiếu của bệ hạ là sau khi Lục hoàng tử cưới, đến Sóc Bắc chết, để các vị huynh đệ về kinh gặp mặt lần cuối. Việc ta giao cho người đã xong chưa? Chủ nhân Yên Vân Lâu làm miếu âm, đã đồng ý với bổn điện hạ sẽ dùng đầu Vân Chính, tỏ lòng tôn kính với bổn điện hạ.
Tốt lắm. Liên minh với Bắc Hoàn không khác gì chơi với hổ. Sức mạnh của các sát thủ Yên Vân Lâu là lựa chọn tốt nhất. 3.000 sát thủ Yên Vân Lâu, Vân Chính chắc chắn chết không tránh khỏi, tuyệt đối không thể sống sót. Đó là điều đương nhiên. Chúng ta sẽ âm thầm cho Lục Hoàng tử câu kết với Bắc Hoàn, ý định chia cắt Đại Càn, tấu Phụ Hoàng. Đến lúc đó chết không có chứng cứ. Đây chính là bằng chứng sắt đá. Thật không ngờ, ngươi còn biết cả chế tạo binh khí. Có vẻ như lời Tam Hoàng tử nói cũng không phải là vô căn cứ. Nói, có phải là ngươi lén lút ở trong cung Bích Bào, âm mưu phản nghịch? Nếu trước đây không đánh bật những cậu quan trong triều, ta thậm chí không đủ ăn sáng, không tiền, không lương thực, không binh lính và không quyền lực. Từ trước đến nay chưa có triều đại nào có kẻ nổi loạn như thế. Nhìn xem ngươi sợ hãi thế nào kìa. Ngươi nào đây? Ban ngày ban mặt dám vây giết Lục Hoàng tử. Lục điện hạ, chủ nhân của ta mời ngài đến trò chuyện. Điện hạ đến rồi sẽ biết. Tị Xuân Viện là nơi khét tiếng nhất kinh thành. Chủ nhân ngươi mời ta đến đây, không thể là muốn cùng bổn điện hạ học bảng chữ cái Việt Nam chứ? Điện hạ đừng nóng vội, chủ nhân ta sẽ sớm đến. Quả đúng là đồ vô dụng nhất kinh thành. Suốt ngày chỉ nghĩ đến chuyện buông màn giao lưu. Tiểu nữ tham kiến Lục điện hạ. Nếu ta nhớ không lầm, cô là Hoa Khôi Tị Xuân Viện Triệu Thanh Liên. Lục điện hạ thật tinh mắt. Điện hạ, Đồ gia có đẹp không? Muốn chơi sao? Vậy thì hôm nay ta sẽ chơi thỏa thích với cô. Đệ nhất mỹ nhân Tụy Xuân Viện, đệ nhất kỹ nữ kinh thành, đương nhiên là cực kỳ xinh đẹp. Điện hạ đừng vội, hôm nay Đồ gia khó khăn lắm mới mời ngài đến đây. Hay là nghe Đồ gia đàn một khúc được không? Đệ nhất danh kỹ kinh thành, tài sắc vẹn toàn. Bổn điện hạ hôm nay muốn thưởng thức cho thỏa thích. Phất Đông, thắp hương cho Lục điện hạ. Đồ bỏ đi này, vừa nhìn thấy mỹ nhân đã không đi nổi nữa rồi. Loại hương mê này thật là uổng phí. Điện hạ, ngài có thích thiếp không? Thích chứ. Triệu cô nương quả thực tuyệt thế giai nhân. Vậy điện hạ có nghe lời thiếp không? Nghe. Cô nương muốn nói gì? Thiếp hỏi điện hạ 3 câu. Điện hạ nhất định phải trả lời cho đàng hoàng. Nếu không, thiếp sẽ không hầu hạ điện hạ nữa. Được. Chỉ 3 câu thôi phải không? Nương tử mau nói đi, bản điện hạ nóng lòng quá rồi. Ngày đó ở chốn ngục tối, Thái tử điện hạ rốt cục đã đưa cho người thứ gì? Một bức thư viết bằng máu, một lệnh bài. Vậy Lục điện hạ đã giấu đồ ở nơi nào? Giấu ở... Nghĩ về nó. Hãy nghĩ về nó. Điện hạ hãy nghĩ lại cho kỹ. Triệu cô nương, thú vị không? Không thể nào, vậy mà thoát khỏi được hương mê thần và tiếng đàn dẫn hồn. Chủ nhân, ta đến giúp người. Người phát hiện ra từ bao giờ kế hoạch của ta? Một kỹ nữ như cô, nuôi nam sủng vốn không bình thường. Tốn công tốn sức mời bản điện hạ đến chốn Túy Xuân Viên này. Chẳng lẽ
chỉ muốn học đánh vần với bản điện hạ. Triệu cô nương, cô có phải nghĩ ta quá ngốc không? Chỉ là may mắn thôi. Đã vào Túy Xuân Viên này, người nghĩ mình có thể sống mà rời khỏi đây ư? Hôm nay ta phải báo thù cho thái tử điện hạ. Người đâu? Thư máu và lệnh bài chỉ có mình ta biết cất giấu ở đâu. Giết ta rồi, các ngươi đừng hòng tìm được. Sao vậy? Sợ gì thế Lục điện hạ? Của là đồ bỏ đi. Lục điện hạ, của là danh bất hư truyền. Triệu cô nương mưu sát hoàng tử, đây là tội diệt cửu tộc. Các cô nghĩ giết ta rồi sẽ chạy thoát khỏi kinh thành sao? Huống chi các cô cũng không giết được ta. Nếu đến cả loại bỏ phế vật ngươi mà cũng không làm được, ta thà đâm đầu chết ở đây cho xong. Thảm họa sắp xảy ra. Lục điện hạ, hãy lo cho bản thân mình trước đã. Ra tay. Không thể nào. Nếu ngươi thực sự có võ công như vậy, làm sao lại bị mọi người trong kinh thành chế giễu là người nhu nhược nhất Đại Càn? Người có nghĩ hắn sẽ không phải là Lục hoàng tử không? Ta vẫn tưởng trong hoàng triều Đại Càn, trong số các hoàng tử, Tam hoàng tử Vân Lý là người thâm sâu nhất. Nhưng giờ xem ra, người vẫn luôn bị gọi là phế vật. Lục hoàng tử mới là người giấu nghề sâu nhất. Ở tại Bích Ba Viện đã lừa được cả thiên hạ. Ta vừa nói rồi, hôm nay các người không giết được ta. Phất Đông cô nương, cô nên đâm đầu chết đi. Để bổn điện hạ không phải ra tay. Chủ nhân, người đi trước đi. Cuối cùng cũng thành tĩnh. Giờ thì chúng ta có thể trò chuyện tử tế rồi. Thắng làm vua, thua làm giặc. Ta đã là người của điện hạ rồi. Vậy điện hạ muốn trò chuyện với ta về việc gì? Còn muốn lừa ta? Đừng phí sức. Ôi không, ta nên gọi cô là Triệu cô nương hay gọi cô là Phó lâu chủ Yến Vân Lâu? Diệu Âm, làm sao người biết được thân phận của ta? Những người muốn có được những gì ta có, ngoại trừ Vân Lý, chỉ có Yên Vân Lâu, Phó lâu chủ bí ẩn. Bên cạnh đó, ta không thể nghĩ đến ai khác. Mối quan hệ của cô với thái tử là gì? Chẳng lẽ cô là người của Vân Lý? Ta không là ai cả. Ngay từ khi ta gặp thái tử điện hạ, từ khoảnh khắc đó, cuộc đời ta hoàn toàn thuộc về thái tử điện hạ. 7 năm trước, ta gần như chết đói trong tuyết dày. Chính thái tử điện hạ đã cứu ta. Chính ngươi là người âm mưu chống lại thái tử điện hạ, chịu đựng sự bất công. Yên Vân Lâu ta với người bất động đái thiên. Còn ngốc này, chỉ vì ta đã từng quá hèn nhát mà dám to gan âm mưu chống lại ta. Chưa kể Yên Lâu lệnh chỉ huy Yên Vân Lâu 3000 sát thủ. Vật quý giá như vậy sao có thể nằm trong tay tên phế vật như ngươi? Nếu cô có được Vân Vân lệnh, cô sẽ làm gì? Hoàng đế ngày nay không phân biệt đúng sai. Ta có Yên Lâu lệnh, chắc chắn sẽ huy động Yên Vân Lâu, lấy mạng cầu hoàng đế và ngươi, trả thù cho thái tử điện hạ. Ngay cả hoàng đế cũng muốn giết. Nữ nhân này thực sự điên rồi. Diệu Âm cô nương, ta và thái tử thân thiết như anh em ruột. Việc an toán hoàn toàn vô căn cứ. Còn chối. Ngày hôm đó ngươi rời khỏi nhà lao, thái tử liền chết không rõ tại đại ngục. Chuyện này mà không phải do ngươi, còn ai nữa? Những thứ này chẳng lẽ là Tam hoàng tử Vân Lý tung tin tới? Lục điện hạ vẫn nên lo cho bản thân nhiều hơn. Lục điện hạ vào lúc này có phải có cảm thấy nóng toàn thân không? Cảm giác chóng mặt. Ngươi vừa bị trúng mê hồn trận của ta. Nếu như trong vòng 1 khắc không uống thuốc giải, ngươi sẽ khí huyết công tâm, bạo tử mà chết. Giao Yên Lâu lệnh ra đây, viết ra chứng cứ hãm hại thái tử. Ta tha cho cả nhà ngươi. Ngươi ngấm ngầm hạ độc ta. Ta chỉ lấy độc trị độc, trị người trị tội mà thôi. Những lời vừa rồi cô nói, ta toàn bộ trả lại cho cô. Nếu muốn sống thì hãy khuất phục dưới sự cai trị này đi. Bây giờ ngươi cũng đã trúng độc.
Muốn chết cùng chết. Bản điện hạ nói lại lần nữa, ta chưa từng hãm hại thái tử. Bản điện hạ đến đây, có thái tử viết bằng máu làm bằng chứng. Đây thực sự là chữ viết tay của thái tử điện hạ. Tam hoàng tử Vân Lý thực sự kẻ hại thái tử điện hạ là tam hoàng tử. Nếu cô không điên khùng, chỉ cần dùng bộ não của cô, không hiểu tại sao cô là phó lâu chủ Yên Vân Lâu, hiện giờ còn quay lại hại ta. Ta sẽ cho cô đếm chút lãi. Thế nào? Phục chưa? Không phục. Được. Giờ thì sao? Phục chưa? Phục rồi Lục điện hạ. Chủ nhân đang cùng tên phế vật. Chủ nhân để trả thù cho thái tử, không ngờ lại cam tâm hiến thần đến vậy. Nếu giờ ta ra tay, chẳng phải phá hỏng kế hoạch của chủ nhân. Chấm đã nhiều năm không cùng các hoàng nhi dùng bữa, hôm nay có cơ hội này cũng thật khó khăn. Nhi thần đi tuần đã 3 năm chưa về kinh, hôm nay được gặp phụ hoàng cũng thấy xúc động vô cùng. Nhi thần xin kính phụ hoàng một ly. Phụ hoàng, Nhi thần từ sau khi được phong vương liền đến đất phong, đến nay đã 7 năm. Nhi thần cũng kính phụ hoàng một ly. Phụ hoàng, Lục đệ của con đâu? Có phải là còn trốn trong Bích Ba viện, không dám ra phải không? Hôm nay các huynh đệ tụ họp ở kinh thành, lão Lục lại như thế, rõ ràng là đem tình huynh đệ quăng ra sau đầu, thật quá lạnh lòng. Không phải cho người gọi lão Lục sao? Người đâu? Lục điện hạ không ở Bích Ba viện. Ngài ấy có lời cứ nói thẳng. Vừa rồi có cầm y vệ trong thành về bẩm, Lục điện hạ đang ở Túy Xuân viện. Quả thật to gan. Bắc Hoạn hiện giờ luôn rình rập, hắn thế mà còn chạy đến Túy Xuân viện hoan lạc ở đó, khiến chấm tức chết mất. Mộc Thuận, có lão nô, ngươi dẫn cầm y vệ đến Túy Xuân viện, bắt hắn về cho chấm. Phụ hoàng, Nhi thần đã lâu không gặp Lục đệ, xin cùng Mộc tổng quản đi. Đi. Không ngờ thủ lĩnh của Túy Xuân viện này cũng có ngày yếu đuối như vậy. Lục điện hạ. Đô gia, cô gọi ta là gì? Chủ nhân. Thân phận Yên Lâu chỉ là do đô gia tùy tiện chọn thôi. Thật sự là đã chinh phục được đàn bà điên này. Không có việc gì nữa, ta cáo từ. Nhớ cho, sau này không có lệnh của bổn điện hạ, tuyệt đối không được tự ý hành động. Tuân mệnh. Thật kỳ lạ, người này nhốt ta với nhị tẩu vào trong phòng củi, nhưng không hiểu sao lại thả ra. Không biết hắn chơi trò quỷ gì. Điện hạ, người bắt cóc chúng ta là ai? Chính là người ở Yến Vân Lâu, phó lâu chủ Miệu Âm. Cái gì? Lại là điện hạ của là lợi hại, ngay cả phó lâu chủ Yến Vân Lâu cũng có thể hạ gục. Ta định vào cung tặng thanh kiếm này cho phụ hoàng. Bắc Hoàn nổi tiếng thiên hạ nhờ kỵ binh mặc giáp nặng, nếu binh lính đại càn có thể mỗi người đều có một thanh bảo kiếm. Sau này ta đến Sóc Bắc, cơ hội thắng cao hơn. Điện hạ đã nghĩ chu đáo rồi. Lão Lục, chúng ta lại gặp rồi. Vân Đình, sao vậy? Bổn vương đi khỏi kinh thành mấy năm mà cả Ngũ ca cũng không thèm gọi. Đúng là lớn gan lắm rồi. Trong ký ức của ta, Vân Đĩnh từ hồi tẻ dầm luôn hay bắt nạt đánh đập Lục hoàng tử. Lục hoàng tử vốn là tên nhát gan, tính cách yếu đuối như vậy, chắc cũng không thoát khỏi Vân Đình. Đáng tiếc là ta không còn là Vân Chính của trước kia nữa. Sao đệ có thể quên Ngũ ca được? Những chuyện trước kia Ngũ ca đối với đệ sẽ nhớ cả đời. Ngũ ca mới về kinh thành, vậy mà đã bày ra trận thế lớn thế này. Mục tổng quản, bổn điện hạ không biết mình phạm tội gì mà lại cần đến một vị thân vương như Ngũ ca trực tiếp dẫn người đến bắt ta. Xem ra mấy năm nay bản lĩnh của ngươi không nhỏ đâu, lưỡi như dao vậy, thực sự đã cải thiện rất nhiều. Ngũ ca nghe nói trận cá cược với Bắc Hoàn, ngươi lập công cho đại càn. Nhưng mà lão Lục à, đệ vẫn hơi nóng này quá.
là hoàng tử cao quý, vậy mà lại lưu luyến với gái lầu xanh, còn dẫn cả các nàng ra ngoài, đưa gái giang hồ ra ngoài đường phố. Đệ thật biết cách tô son chát phấn lên mặt phụ hoàng. Ngũ điện hạ, đây là Thẩm Lạc Nhạn của Thẩm gia, sau này sẽ là Lục hoàng tử phi. Vị này là con dâu của Thẩm gia Diệp tử. Ồ. Bắt hoàng tử phi đi theo cùng tàu tàu đến chốn lầu xanh. Lục đệ lục đệ, của là biết hưởng thụ. Ta nghe Thẩm gia cả nhà đều là trung liệt, giờ xem ra cả nhà đều là tiểu tiện nhân. Ngươi ngậm miệng lại. Cha và anh trai ta đều vì đại ca mà chiến tử ở Sóc Bắc. Ngay cả khi ngươi là hoàng tử, ta cũng không dung thứ cho ngươi làm nhục danh tiết Thẩm gia. To gan, Thẩm phu nhân, người muốn tạo phản sao? Mau đặt kiếm xuống. Ngũ hoàng tử, ta được bệ hạ sắc phong tam phẩm phu nhân. Xương cốt của phu quân ta cho đến nay vẫn chưa trở về nhà. Sao người có thể ở đây nói trắng đen là nhị tẩu, vậy mà lại cùng em rể ra vào trốn lầu xanh, thật là vô liêm sỉ. Theo luật pháp đại càn, đừng nói là cô tam phẩm tạo mệnh phu nhân, ngay cả khi cô là vương phi, hoàng phi thì cũng phải bị nhúng lồng đeo đi diễu phố. Bản vương là Tề vương, người dám trước mặt cầm y vệ sát hại vương gia. Nếu hôm nay bản vương mà rời mất một sợi tóc, ta sẽ khiến cả Thẩm gia mất mạng. Đặt kiếm xuống. Tại sao ta lại ở Túy Xuân Viện? Đến khi vào cung, ta sẽ tự mình giải thích với phụ hoàng. Những năm gần đây, Ngũ ca trấn giữ biên giới phía Nam, Nam Man đánh lui liên tục, liền mất 7 tòa thành, khiến cho Nam Man vượt biên, 10 nhà thì 9 nhà trống. Ngũ ca sẽ không nghĩ rằng đã mua chuộc bộ binh, vậy thì không ai biết rồi. Miền Nam yên bình, vương gia đánh ở Nam Man rút lui đều đặn. Người dám cố ý hãm hại bổn vương. Hồi xưa, vương gia dám cầm dùi cối đánh chết người mất nửa mạng, hay là tưởng rằng hôm nay bổn vương không dám giết người? Ngũ ca, chuyện lớn như vậy, ngươi không thể che giấu. Chỉ cần phụ hoàng cho cẩm y vệ điều tra thì sẽ biết ngay. Ngũ ca, bây giờ khác rồi. Về kinh rồi thì cứ đứng đắn mà ở. Tiểu tử ngươi giỏi lắm. Đợi đó, hôm nay các huynh trưởng trở về kinh, riêng ngươi lại mất tích. Phụ hoàng đội trận Lôi Đình, truyền ngươi vào cung chịu tội. Mời. Lục hoàng tử. Lão Lục, đâu rồi? Tâu bệ hạ đang đợi ở ngoài cung ạ. Không dám vào chầu, bây giờ mới biết sai, truyền đó vào đây cho chấm. Tâu phụ hoàng, Lục đệ không chịu nộp lại thanh kiếm đeo bên mình, nhất định phải mang kiếm lên điện. Phụ hoàng, hành động của lão Lục rõ ràng là đang khiêu khích quy định của hoàng cung. Khi nhi thần còn ở đất Phong, đã từng nghe đồn lão Lục với thái tử quan hệ với bọn phản nghịch. Đầu tiên là đến Túy Xuân Viện, sau đó lại mang kiếm lên điện. Hành động của lão Lục, nhi thần thấy rõ ràng là không đem các hoàng tử và bệ hạ ra vào mắt. Phụ hoàng, lão Lục làm thế này hoàn toàn là kiêu ngạo tự mãn, chỉ đạt được chút công lao nhỏ bé thì đã vênh váo như thế. Nếu sau này nắm toàn bộ quyền lực, chẳng phải lại càng quá quắt hơn sao? Không lâu sau, sợ rằng sẽ trở thành thái tử thứ hai thì sao? Trong cùng có vô số quân cấm vệ, chỉ bằng hắn là lão Lục không tấc sắt. Muốn giết chấm sao? Cho hắn vào, chấm muốn xem hắn rốt cuộc muốn làm gì. Nhi thần bái kiến phụ hoàng. Lục đệ bái kiến các huynh. Lão Lục, ngươi mang kiếm lên điện, còn không mau quỳ xuống dập đầu nhận tội trước phụ hoàng. Lão Lục, đã nhiều năm không gặp lão Lục, tên phế vật ngươi cũng dám mang kiếm lên điện. Bản vương nhớ trước kia bảo ngươi giết một con gà mà ngươi cũng run cả tay, gan to bằng trời. Lão Lục, ngươi mang kiếm lên điện là muốn tạo phản sao? Phụ hoàng, nhi thần không có ý làm phản. Nhi thần lần này mang kiếm vào điện chính là vì muốn dâng cho phụ hoàng thanh bảo kiếm này. Tặng thanh bảo kiếm? Ngươi nghèo đến nỗi ngay cả một chỗ cũng không mua nổi, đến giờ vẫn còn ở trong Bích Ba viện, một tiểu viện đổ nát như thế, ngươi lấy đâu ra bảo kiếm? Tứ đệ nói đúng. Lão Lục, ta thấy ngươi chính là có ý đồ phản nghịch, mang kiếm lên điện cũng giống như bọn hoạn quan triều trước, chỉ hiêu là ngựa. Bằng cách này muốn thử xem giới hạn của phụ hoàng đến đâu. Phụ hoàng, nhi thần từng trong một cuốn sách cổ tìm ra phương pháp rèn thép tinh, vậy nên đã tìm được một chỗ tiệm rèn để thử rèn. Giờ là kiếm báu bằng thép đã hoàn thành. Kiếm này không gì không phá vỡ được, chém sắt như chém bùn. Nhi tử muốn xin hoàng thượng xem qua thanh bảo kiếm này. Nói bừa. Lão Lục, mọi người ở đây ai mà không biết người mấy cần mấy lạng. Huống hồ ngươi đi rèn sắt lại không vào tiệm rèn, lại vào tiều lâu làm gì? Hoàng thượng, nhi thần thấy lão Lục hôm nay rõ ràng đã quyết tâm sắt muốn đối đầu với người. Lão Lục tính tình như thế, nhút nhát không nhút nhát, nhưng ngược lại cả ngày không học hành gì cả. Tính cách như thế thì thế nào đến Sóc Bắc thống lĩnh binh lính chiến đấu? Phụ hoàng, nhi tử rèn thanh bảo kiếm này
là để chuyên khắc chế kỵ binh Bắc Hoàn với bộ giáp nặng, cũng là vì Nhi Thần lần này đến Sóc Bắc có sự chuẩn bị trước. Nếu phụ hoàng không tin, thử một lần là biết. Lục đệ, đệ nói càng ngày càng hồ đồ. Đệ đã thấy kỵ binh Bắc Hoàn có bộ giáp nặng chưa? Ngay cả tên nỏ của nỏ lớn cũng phải dùng 2 người cùng bắn, còn không đạt hiệu quả. Xuyên qua giáp, đệ xách một thanh gươm rách, đúng là suy nghĩ viển vông. Nếu Tam ca không tin, cứ cược với đệ một lần, lấy bộ giáp nặng đã tịch thu của Bắc Hoàn, thử một lần là biết. Tốt lắm, Lục đệ, đúng là không thấy quan tài không đổ lệ. Nếu ngươi chặt xuyên được bộ giáp nặng này, ngày thành hôn, ta sẽ tặng ngươi vàng vạn lượng, ngựa chiến 100 con. Nhưng nếu thua, 我若是输了， thư tay thái tử, Tam ca tự xử lý. Bộ giáp nặng này do 2 tráng hán khiêng, cũng thấy rất khó khăn. Đã nhiều năm xa kinh thành, lão Lục đã xảy ra chuyện gì? Tính tình vậy mà thay đổi lớn thế, có phải là giả vờ không? Hay là thực sự có nắm chắc? Tam ca đối xử với đệ lạnh nhạt. Lục đệ vốn tính nhu nhược, sợ rằng có liên quan đến việc thái tử tạo phản. Lục đệ, đây là bộ giáp nặng của Bắc Hoàn, thu hồi được 5 năm trước. Tam ca cũng không làm khó đệ. Bộ giáp này đã bị hỏng nhiều chỗ, chỉ cần đệ chặt đôi được, ta sẽ coi là đệ thắng. Vậy thần đệ xin cảm ơn trước món quà của Tam ca tặng, ngựa chiến vàng bạc. Sao có thể như vậy? Con dao này sắc thế, không thể nào, chắc chắn là đã làm gì đó giáp nặng rồi. Nó thực sự lại bị chém làm đôi. Đã từng xem thường lão Lục rồi. Lão tứ, bộ giáp nặng này là từ trong cung lấy ra từ nội khố. Ý của ngươi là hoàng thượng giúp lão Lục làm giả nó sao? Nhi thần không dám, vị nhị ca này của ta thực sự biết định nọt đấy. Mục Thuận, đem thanh bảo kiếm mà lão Lục dâng lên lấy ra cho trẫm xem. Chém được cả giáp nặng, mà lưỡi kiếm hầu như vẫn nguyên vẹn. Thực sự là một thanh bảo kiếm tốt. Phụ hoàng, Nhi thần nguyện hiến phương pháp rèn thanh kiếm này. Và Nhi thần còn nghiên cứu ra một loại nữa, chuyên để đối phó với binh mặc giáp nặng, gọi là câu tử mã. Nếu binh lính chăm chỉ luyện tập, kết hợp thêm thanh kiếm này, chắc hẳn triều đình sẽ không còn sợ hãi kỵ binh Bắc Hoàn nữa. Lão Lục, ngươi còn biết về binh pháp à? Ngươi còn khiến trẫm bất ngờ bao nhiêu nữa. Xem ra những năm qua trẫm đã bỏ bê ngươi mất rồi. Mục Thuận, bệ hạ có gì sai khiến? Chuyên chỉ của trẫm, trước mắt Lục hoàng tử Vân Chính có công đánh bại sứ giả Bắc Hoàn, hôm nay lại dâng tặng binh pháp bảo kiếm, là công lao bất thế. Từ giờ phút này, phong Lục hoàng tử Vân Chính làm Tĩnh Bắc Vương, thưởng ngàn lượng vàng, có quyền tư binh chiêu mộ binh lính. Lão nô tuần chỉ. Hôm nay hoàng thượng quá hào phóng, vừa phong vương vừa thưởng tiền, thậm chí còn được chiêu mộ tư binh. Phụ hoàng, phong vương thưởng tiền, Nhi thần không có ý kiến gì, nhưng quyền tư binh chiêu mộ này chỉ có các vương gia về đất phong mới có được, theo tổ huấn, không hợp quy củ. Tam ca, người tiếc vàng bạc của ngươi, hay ghen tị với lão Lục? Mới nãy ngươi còn mắng lão Lục chơi bời không học hành. Nếu ngươi lập được nhiều công như lão Lục, ngươi có ngày ngày ở Xuân Viện, có lẽ phụ hoàng cũng không trách tội ngươi. Lục điện hạ, vẫn còn ở Bích Ba Viện. Ngươi nhắc ta rồi. Lão Lục, vương phủ ở thành Bắc kia thưởng cho ngươi, có như về nhà mới. Ngoài ra, chấm sẽ điều động trong cung 100 cấm quân, 30 cung nữ phục vụ ngươi. Nhi thần tạ phụ hoàng, cho gậy rồi mới thưởng. Không yên tâm với ta, sai người giám sát Đế vương tâm thuật, thật sự là thầm hiểm. Hôm nay triệu tập toàn bộ hoàng tử vào cung. Ngoài chuyện lão Lục đại hôn, còn có một chuyện muốn thông báo cho các ngươi. Thái tử là không thể thiếu. Thái tử định thì quốc bản ổn. Sau khi lão Lục đại hôn, chấm sẽ chọn lại thái tử. Phụ hoàng, Vân Chính, chuẩn bị tốt hôn lễ của người đi. Chạy đến tầm cung của chấm làm gì? Phụ hoàng còn nhớ binh đoàn huyết y không? Chấm dĩ nhiên nhớ. Trận chiến Sóc Bắc 5 năm trước, nếu không phải là binh đoàn huyết y, chấm đoán là không thể sống đến lúc này. Nhưng cũng chính vì vậy, binh đoàn huyết y 10 không còn một. Phụ hoàng, hôm nay Nhi thần tiến cống Bảo Đao là do thống lĩnh binh đoàn huyết y năm xưa Đỗ Bất Quý tạo ra. Đỗ thống lĩnh nói với Nhi thần, 5 năm trước, gia quyến của những chiến sĩ binh đoàn huyết y hy sinh không bao giờ được triều đình phát.
Tiền an ủi không thể nào. Chấm năm xưa hạ chỉ cho bộ binh phát theo lệ cao nhất. Ban phát, nhà tử trận thưởng 500 lượng bạc, chiến sĩ sống sót thưởng 300 lượng. Làm sao có thể không? 每人300两。 Nhận được chứ? Việc này chính là Đỗ thống lĩnh trực tiếp nói với Nhi thần. Nguyên nhân bên trong, sợ rằng chỉ có người của bộ binh mới biết. Nếu phụ hoàng không tin, có thể đích thân truyền Đỗ thống lĩnh vào cung để hỏi. Ý của ngươi là có người ngay dưới mắt chấm tham nhũng số bạc này. Nhi thần mạo hiểm suy đoán, số lượng bạc này rất lớn, sợ rằng người liên quan địa vị không thấp và tuyệt đối không chỉ một người là gan lớn. Thậm chí quân phí cũng dám tham nhũng. Chấm thấy là có người không muốn giữ mạng rồi. Vân Chính, chấm lệnh cho người huy động ngay Cẩm Y vệ, truy tra cho ra sự thật ngay lập tức. Phàm quan lại nào dính líu, liệt kê vào danh sách, tuyệt đối không dùng thứ. Nhi thần tuân chỉ. Chấm muốn xem thử rốt cuộc kẻ nào dám to gan như vậy. Mục Thuận, bệ hạ, đem Đỗ Bất Quy, Quân Huyết Y đến gặp chấm. Nếu theo như lời các ngươi vừa trình bày, Lục điện hạ lần này sợ rằng khó thoát. Tuy rằng các người bị bắt vào Túy Xuân viện, nhưng lại không có người làm chứng. Triều ta coi trọng lễ giáo nhất. Diệp Tử là tẩu tẩu, Lạc Nhạn càng là Lục hoàng tử phi sắc phong. Ba người các ngươi cùng đến Túy Xuân viện, chắc chắn sẽ khiến bệ hạ nổi trận lôi đình. Làm sao bây giờ? Thánh thượng nổi cơn thịnh nộ, ắt sẽ liên lụy đến Thẩm gia ta. Thẩm gia ta thời gian này sao lại khó khăn như thế này được? Mẹ cũng đừng quá lo lắng. Con và Lạc Nhạn bây giờ sẽ vào cung, nói rõ sự tình với Thánh thượng. Chỉ cần hoàng thượng phái người đi điều tra Túy Xuân viện, nhất định sẽ phát hiện ra sơ hở. Nhị tẩu nói rất đúng. Như vậy vừa bảo vệ được bình an cho Thẩm gia, lại giúp Lục điện hạ tự mình chứng minh trong sạch. Thánh chỉ đến. Xong rồi. Thánh thượng hạ chỉ trách tội chúng ta, sao lại đến nhanh như vậy? Tiếng tăm và danh dự của Thẩm gia chúng ta sẽ bị hủy hoại hết trong tay Lục hoàng tử. Phụng Thiên thừa vận. Hoàng đế chiếu viết, Lục hoàng tử có công với đại càn xá tắc, nay ban phong Lục hoàng tử Vân Chính làm Tĩnh Bắc vương. Gả con gái Thẩm gia là Thẩm Lạc Nhạn cho Lục hoàng tử, giao cho hộ bộ tổ chức đám cưới theo lễ của thân vương. Khâm thử. Thẩm vương phi, chúc mừng. Thẩm gia chúng ta không bị trách tội. 没获罪。 娘，非但没获罪， Lạc Nhạn à, vậy mà còn trở thành Thẩm vương phi rồi. Quả thật là chuyện không thể tưởng tượng nổi. Lục điện hạ không những không bị khép tội, mà còn được phong làm Tĩnh Bắc vương. Lục điện hạ, lão thần có chuyện muốn tâm sự với điện hạ. Nhạc mẫu cứ nói không sao. Ta thấy điện hạ một lòng muốn tới Sóc Bắc. Người đã nghĩ kỹ chưa? Sau khi tới Sóc Bắc, dự định sẽ thế nào? Sóc Bắc bây giờ thay đổi rất nhanh. Hơn nữa, cuộc đàm phán với đại càn chưa chắc chắn, chỉ có thể đi một bước xem một bước. Nếu Sóc Bắc lại xảy ra chiến sự, điện hạ chẳng lẽ thật sự muốn làm tiên phong, hiến thần báo quốc? Giữa kinh thành đao quang kiếm ảnh còn thảm khốc hơn cả biên cương. Chỉ cần sơ sẩy một chút sẽ mất xác không còn toàn thây. Bản vương đến Sóc Bắc là vì muốn có thể thay đại càn. 二是为了能够为大秦。 Thống lĩnh biên cương, điện hạ không hiểu binh pháp, lại chưa từng cầm quân, trong khi Lạc Nhạn từ nhỏ đã đọc binh pháp. Diệp Tử có năng lực cầm quân. Điện hạ đến Sóc Bắc, hãy mang theo hai người này, có thể giúp điện hạ rất nhiều. 一臂之力， Nhạc mẫu không lo lắng cho Diệp Tử và Lạc Nhạn sao? Cùng ta chết ở Sở Bắc. Từ khi hoàng thượng ban hôn, Thẩm gia ta đã cùng điện hạ vinh nhục có nhau. 一损俱损。 Nhạc mẫu, nếu chiến tranh nổ ra, Bắc Hoàn chắc chắn sẽ thua. Điện hạ lấy đâu ra sự tự tin mạnh mẽ đến vậy? Bản vương sẽ chia chiến sự thành 3 giai đoạn. Một khi khai chiến, kẻ địch sẽ chiến lược tấn công, ta sẽ chiến lược phòng thủ. 16 tòa thành ở Vân Yên có tường thành kiên cố. Cuộc tấn công đầu tiên của Bắc Hoàn nhất định sẽ thất bại, sau đó sẽ bước vào giai đoạn thứ 2, giai đoạn giằng co. Bắc Hoàn ở nơi hẻo lánh, không có nguồn cung lương thao ổn định. Một khi giằng co, sẽ bước vào giai đoạn thứ 3, kẻ địch chiến lược rút lui. 我之战略反攻。 Đó chính là lúc bản vương bước vào giai đoạn chiến lược chiến tranh trường kỳ dành riêng cho Bắc Hoàn, hay cho chiến lược chiến tranh trường kỳ khắp đại càn.
sợ rằng không ai có thể sánh bằng điện hạ. Hiểu sâu hơn về binh pháp rồi, Nhạc mẫu đại nhân khen quá lời. Đây đâu phải là hiểu sâu binh pháp, hoàn toàn là thiên bẩm của một thống soái. Một người lợi hại như thế lại bị người ta coi là kẻ vô dụng không làm nên trò trống gì. Trí tuệ này, sự nhẫn nhịn này thật đáng sợ. Với trí tuệ của điện hạ, nếu nắm giữ quyền hành quân sự và chính trị của Sóc Bắc, nhất định sẽ một bước lên mây. Lạc Nhạn có thể gả cho điện hạ là phúc khí của nàng. Lục điện hạ, người thấy Tử Nhi thế nào? Nhớ. Muốn làm gì? Chẳng lẽ Thẩm phu nhân đã sớm biết thân phận của Diệp Tử? Nhị tẩu rất tốt, người thông minh và tháo vát. Ta định nhờ nhị tẩu quản lý các việc vặt trong vương phủ. Xem ra Lục điện hạ ấn tượng về Tử Nhi rất tốt. Điện hạ có thể nạp Tử Nhi làm thiếp không? Cái gì? Nhớ. Lục điện hạ là phu quân của Lạc Nhạn, không thể làm như vậy được. Ôi trời, Nhạc mẫu của là táo bạo. Con gái và tẩu tẩu cùng chung một chồng ư? Không nói đến thời xưa, ngay cả trong xã hội hiện đại, đó cũng là chuyện động trời. Nhạc mẫu, người đừng đùa nữa, lão thần nghiêm túc đấy. Điện hạ không biết, trước kia con trai thứ hai của lão thân đã thành hôn với Tử Nhi. Họ thậm chí còn chưa động phòng, cha con họ đã vội vã lên đường tới Sóc Bắc. Bây giờ Tử Nhi vẫn là hoàng hoa khuê nữ. Nhớ. Người nói gì vậy? Không ngờ Quỷ Diện Tu là danh tiếng của Yến Vân Lâu cũng có một dáng vẻ thẹn thùng như vậy. Nhạc mẫu của là bản lĩnh. Nhạc mẫu đại nhân, nhị tẩu là do phụ hoàng chỉ hôn, là phu nhân tạo mệnh tam phẩm. Việc này không hay cho lắm. Nhị tẩu cũng phải kiêng nể. Tự Nhi, bao năm nay ta đối xử với con như con gái ruột. Mẹ không muốn nhìn con phải chịu cảnh góa phụ suốt đời. Không trách được Diệp Tử ngày nọ bất chấp mọi thứ để ám sát ta. Đây là nhận ân tình của Thẩm gia đúng không? Nhưng Diệp Tử là tẩu tẩu của Lạc Yến, theo luật pháp của triều đình. Tẩu tẩu thì sao? Trong triều ta, tỷ muội cùng hầu hạ một chồng, có phải còn ít không? Ngay cả phụ hoàng của ngươi cũng có hai phi tần, chẳng phải cũng là chị em ruột đó sao? Ý của ngươi thế nào? Tất cả tùy mẹ quyết. Đã vậy thì mẫu thân đại nhân đã nói đến nước này rồi. Vậy lấy một thì cũng lấy hai cũng là lấy. Vậy thì ngày thành hôn, bản vương sẽ cưới hết. Lục đệ có phải uống nhầm thuốc không? Sao cứ như biến thành một người khác vậy? Trong tay Lục đệ thật sự có chứng cứ buộc tội thái tử. Người cung cấp tin tức trong cung truyền tin. Hôm nay bệ hạ đã chịu thống lĩnh huyết y quân Đỗ Bất Quy. Cái gì? Có biết bọn họ thảo luận gì không? Chỉ biết là Lục hoàng tử vừa rời khỏi hoàng cung thì tổng quản mục đã dẫn thống lĩnh Đỗ Bất Quy vào cung. Các chuyện khác thì không hay biết gì nữa. Ngũ đệ, 5 năm sau, phụ hoàng đột nhiên triệu kiến Đỗ Bất Quy. Có phải 5 năm trước chúng ta ăn chặn quân lương đã bị phụ hoàng phát hiện ra? Chắc chắn lão Lục kia là tai họa. Không biết hắn ta có tin tình báo từ đâu nên vội vã vào cung bẩm báo. Không thể ở lại kinh thành, chúng ta phải nhanh chóng rời khỏi đây. Hai vị hoàng tử cứ bình tĩnh đã, hãy xem thái độ của bệ hạ. Lục hoàng tử không có chứng cứ. Hơn nữa chuyện này đã nhiều năm như vậy rồi, không thể điều tra ra được điều gì trong một thời gian ngắn. Nhưng Lục hoàng tử tuyệt đối không thể giữ lại được nữa rồi. Đúng vậy, lão Lục còn sống một ngày, ta không thể yên tâm dù chỉ một ngày. Tuy nhiên, ta đã chuẩn bị cho lão Lục một món quà, một bất ngờ lớn. Hai vị vương gia chỉ cần chờ thôi. Ngày mai Lục hoàng tử sẽ đại hôn, khi đó hắn sẽ chết. Loại bỏ Lục hoàng tử cái họa này đi, thêm vào sự giúp sức hết mình của hai vị vương gia. Đến lúc đó, chỉ cần Tam điện hạ có được ngôi vị thái tử, đồng ý điều kiện của hai vị vương gia, thì điều đó dễ như trở bàn tay. Nằm thoải mái chứ. Lục hoàng tử tai họa sắp ập đến mà còn chẳng hay biết. Đúng là không hiểu nổi chủ nhân tại sao lại giúp một kẻ vô dụng như ngươi. Vân Lý cấu kết với quốc sư, Vu Khống ta cấu kết với Bắc Hoàn. Một trò cũ dích rồi. Diệu Âm làm sao biết được? Tin tức này, Yên Vân Lâu của ta có tai mắt khắp nơi trên thiên hạ. Muốn biết chuyện gì thì chắc chắn sẽ biết. Tam hoàng tử muốn giết kẻ làm chuyện này, diệt khẩu. Khi sắp chết, đã được chủ nhân của ta cứu. Nói lại cho Diệu Âm, ngày mai để cô ấy mang theo người đến Tĩnh Vương phủ. Nhớ. Giờ lành đã đến, sao bệ hạ vẫn chưa đến nhỉ? Không nên thế. Trong cung đã truyền tin, nói bệ hạ nhất định sẽ đến.
Mục công công đến. Truyền thánh chỉ. Thánh thượng vì bận việc nước, không thể đến tham dự hôn lễ của vương gia kịp giờ. Hôn lễ vẫn diễn ra như thường lệ, không được chậm trễ thời gian. Thẩm phu nhân, hôm nay vị trí chủ vị này, bệ hạ nói do người ngồi. Tuân chỉ. Phu quân, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì vậy? Tam hoàng tử, tứ hoàng tử, ngũ hoàng tử, không ai có mặt. Có phải trong cung đã xảy ra chuyện đại sự gì không? Không sao đâu. Người đến hay không? Không quan trọng, cứ làm theo nghi lễ là được. Ba người hoàng huynh của ta, Ngà Ngọc Châu bá nhà đất,地气房屋， người nào cũng tiêu tiền như nước. Đế vương Đại Càn thực sự đã phái người đến làm loạn lễ cưới của con trai mình. Có vẻ như Lục hoàng tử này thực sự không được mọi người yêu mến. Công chúa điện hạ, Đại Càn nội đấu, triều đình hỗn loạn. Sau hôm nay, thời cơ để Bắc Hoàn ta tấn công Đại Càn đã đến. Nghi lễ thành hôn hiện bắt đầu. Nhất bái thiên địa, 二拜高堂。 phù thể đối bái. Vương gia thông đồng với giặc phản quốc, bằng chứng rõ ràng, bắt hết lại cho ta. Lục hoàng tử không phải vừa được phong làm vương gia, sao lại đột ngột bị giam giữ? Tội danh thông đồng với giặc. Nghe nói bệ hạ từ lâu đã ghét bỏ Lục hoàng tử, ngày thành hôn đã đưa Lục điện hạ đi. Cha con như thế, phải hận nhau đến mức nào? Đừng nói nữa, bí mật trong cung chúng ta ít bàn đến thì tốt hơn, để tránh rước họa vào thân. Cách đây không lâu, Tam ca nói muốn tặng một món quà lớn trong ngày thành hôn của thần đệ, hóa ra món quà nói đến chính là cái này. Lục đệ, nói cho cùng, người là hoàng tử Đại Càn, sao có thể làm ra chuyện cấu kết với giặc? Bổn vương không ngờ người lại có thể làm ra chuyện xấu xa như vậy, thật khiến Đại Càn chúng ta xấu hổ. Nghe nói Lục đệ nhất quyết muốn đến biên giới Sóc Bắc, còn nói muốn chiến đấu đến chết trên xa trường. Ta thấy rõ ràng là muốn mở đường cho quân Bắc Hoàn, lũ chó vùng biên giới Sóc Bắc. Lục hoàng tử Vân Chính, hoàng thượng vạn tuế vạn tuế vạn vạn tuế. Giữa ngươi và Bắc Hoàn rốt cuộc đã làm mưu đồ mờ ám gì, còn không thành thật khai báo với trẫm? Đứng lên đi. 父皇， Nhi thần chưa từng cấu kết với người Bắc Hoàn, trời đất chứng giám. Lục đệ, ta thấy ngươi chưa thấy quan tài chưa đổ lệ. Bức mật thư này là thứ chúng ta tìm được trên người của thám tử Bắc Hoàn, còn nội dung trong thư rõ ràng là Lục hoàng tử thông đồng với quốc sư ban bố, lấy đầu bệ hạ cũng như các vị hoàng tử khác làm vật chứng cho sự đầu hàng. Hơn nữa là tiệc trùng dương trước đó, hai trận đấu cược, rõ ràng là ban bố và Vân Chính đóng chung một vở kịch, chỉ vì muốn để Lục hoàng tử được phụ hoàng tin tưởng mà hành sự cho tiện. Không hổ danh là Lục hoàng tử có thể phá giải linh lung, hóa ra là có dự mưu từ trước. Thật là một độc kế độc ác. Thậm chí ngay cả trận đấu cực sau đó là do chúng định trước với nhau. Vân Chính, những gì tứ hoàng tử nói có phải là thật không? Lạc Nhạn, Lục điện hạ tuyệt đối không phải là một người như vậy, muội ngàn vạn lần không được tin lời nói của họ. Được. Muốn đổ tội cho ai sợ gì không lấy ra được cớ. Thật là có tính toán đầy đủ. Quả thực là làm khó Tam ca. Trong ngày đại hôn của ta lại diễn một vở kịch hay, nhưng người có thể chứng minh bằng cách 你 nào? 如何能证明 Thư 这 này 封信 chính 乃 tay 是 bổn 本 điện hạ 殿 viết. 下亲手所写？ Bức thư này có ấn của ngươi. Lão Lục, ngươi không thể nào không nhận ra ấn tín của chính mình chứ? Bức thư này bệ hạ, lão thần đã từng thấy thư của Lục điện hạ. Dấu ấn này rõ ràng là ân thật. Lão Lục, hôm nay là ngày đại hỷ của ngươi, ngay cả kiểu công chúa của Bắc Hoàn và cả quốc sư đều đến, vậy mà ngươi không thèm tâu với phụ hoàng. Có phải ngươi cho rằng những việc ngươi làm không ai biết không? Chờ đến sau khi đại hôn sẽ mang theo đầu của ta và những người cùng khác với người Bắc Hoàn cao chạy xa bay sao? May thấy Tam ca có tầm nhìn xa. Lão Lục, giờ đã có bằng chứng thuyết phục, còn chưa nhanh quỳ xuống nhận tội với phụ hoàng. Chấm ban đầu còn tưởng rằng ngươi chỉ là tính tình nhu nhược, không ngờ ngươi lại dám cả gan muốn giết huynh trưởng. Để vũ oan cho ta, còn cài người thân tín vào phủ bổn điện hạ. Trộm còn giấu, giả thật lẫn lộn, của là thủ đoạn cao siêu. Lục hoàng tử đến nước này rồi, chuyện chúng ta cùng nhau mưu tính đã lộ tẩy. Vậy thì chúng ta cũng không cần phải tiếp tục giả vờ nữa. Chỉ tiếc là
Cuối cùng vẫn để người đại càn phát hiện. Hoàng thượng, ngài đúng là sinh được một người con trai tốt.二嫂， Đến quốc sư Bắc Hoàn cũng đã thừa nhận rồi, cậu còn tin hắn ta sao? Những việc này đều là do chính ngươi làm sao? Miệng thì nói nhân nghĩa đạo đức, mẫu thân, chúng ta đều tin nhầm người rồi. Bẩm hoàng thượng, chuyện này có nhiều điều kỳ quái. Theo ý lão thần, chắc chắn là Bắc Hoàn muốn trả thù, nên cố tình vu oan cho Lục hoàng tử. Lục hoàng tử ngày thường ở ẩn trong Bích Ba viện, không quan tâm đến việc triều chính, làm sao có thể ngay từ trước liên lạc với người Bắc Hoàn được. Dụ quốc công đến quốc sư Bắc Hoàn cũng đã đích thân thừa nhận, ngài còn biện hộ cho Lục hoàng tử. Cái vẻ ngoài không quan tâm, thờ ơ với thế sự của hắn chỉ là để che mắt cho hắn ta dễ bề hành sự. Bắc Hoàn đã phái người đi trước đến trước đoàn sứ giả, ngầm cấu kết với Lục hoàng tử. Không phải không có khả năng. Dụ quốc công, nếu không phải vì ngài là Tam Triều Nguyên lão, bản điện hạ tưởng ngài cũng là đồng đảng. 放你娘的狗屁！ Bệ hạ, chuyện này chắc chắn là Bắc Hoàn muốn trả thù. Mong bệ hạ sáng suốt. 明察呀！ Lão Lục, ngươi còn gì để nói? Hôm nay phụ hoàng mang cẩm y vệ đến, làm hỏng hôn lễ của nhi thần. Xem ra trong lòng phụ hoàng đã sớm định tội nhi thần là nghịch tặc phản quốc. Nhi thần còn có gì để nói? Đúng rồi, Lục điện hạ, ngài không nói là dù Ngọc Linh Lung hay là phương pháp toán số, ngài đều đọc từ một sách cổ. Bây giờ ngài đưa sách cổ ra, tự nhiên sẽ minh oan cho mình. Các nạn nhân đang xem phim tản kịch ngắn xuyên không? Đúng vậy, chỉ cần chàng chịu đưa sách cổ ra là có thể tự mình minh oan. Thẩm ra chúng ta với Bắc Hoàn có thù không đội trời chung. Ta không tin phu quân ta sẽ đi cấu kết với Bắc Hoàn. Lời của Dụ quốc công có lý. Lão Lục, đưa sách cổ đó ra cho trẫm xem nào. Những thứ này đều là sách tương lai, trước đó chỉ là tìm cớ. Nào có sách cổ gì chứ? Những chuyện này đã trôi qua nhiều năm rồi. Nhi thần chỉ nhớ hồi đó sách cổ này gọi là cách vật. Sách đó hiện tại không biết đã đi đâu rồi. Thật buồn cười, không biết đi đâu, còn gì gọi là sách cổ. Ta thấy người bị chuyện, đến cả sách cổ duy nhất có thể minh oan cũng không tìm thấy. Chỉ biết cái tên sách thì có ích gì. Đây là đường cùng. Lục đệ, tuy người không hài lòng với phụ hoàng, nhưng người cũng không thể phản quốc. Lục đệ, ngươi thật sự khiến phụ hoàng thất vọng. Phụ hoàng tin tưởng ngươi như vậy. Còn có Tam Triều lão thần Dụ quốc công, đến tận giờ vẫn không tin ngươi làm ra chuyện phản nghịch. Ngươi như đang tát vào mặt ta, cũng như tát vào mặt phụ hoàng, Dụ quốc công và đại càn chúng ta. Lão Lục, ngươi phụ lòng tin của trẫm, làm trẫm thất vọng vô cùng. Các khanh thấy nên xử trí lão Lục thế nào? Lục hoàng tử đến giờ vẫn không hề hối cải. Phản quốc bán nước, dù là hoàng tử cũng không thể tha thứ. Bệ hạ, theo luật đại càn nên xử ngũ mã phanh thây. Phụ hoàng, Lục đệ dù phạm trọng tội, nhưng nói cho cùng vẫn là con ruột của người. Vì đã là con ruột của người, còn thấy chi bằng ban cho Lục đệ một chén rượu độc, cũng giữ được toàn thây. Tam ca nhân nghĩa, phụ hoàng xin hạ chỉ ban chết cho Lục hoàng tử, chấn chỉnh triều cương. Lục hoàng tử, ngươi xem những kẻ đại càn này giờ muốn giết ngươi. Trước ta đã nói với ngươi, giết hết bọn chúng rồi theo ta về Bắc Hoàn. Bắc Hoàn ta thật đáng tiếc. Một nhân tài như Lục hoàng tử, thân ở đại càn, tìm hướng về các chiến binh Bắc Hoàn. Phụ hoàng, người nghe thấy chứ? Lục đệ sớm không còn quân không còn phụ, sớm có ý đồ giết chúng ta, chiếm ngôi. Kẻ này không thể giữ lại. Hoàng thượng, Lục điện hạ dù sao cũng là hoàng tử, hiện tại lại càng là phu quân của Lạc Yến và Tử Nhi. Nếu là muốn ban chết cũng không thể trong một phong thư. Đây là tùy tiện. Cúi mong hoàng thượng xét đến phần chiến tử tướng sĩ Thẩm gia, tra rõ việc này, sau đó hãy đưa ra quyết định. Cúi mong hoàng thượng tra rõ việc này, sau đó hãy đưa ra quyết định. Các người muốn tạo phản sao? Phụ hoàng, Thẩm gia biết ơn sâu nặng. Nhi thần thấy đều là đồng đảng. Bệ hạ, Thẩm phu nhân nói có lý. Thần đích thân giám sát chuyện này, nhất định sẽ tra ra chân tướng. Bệ hạ, Thẩm gia chúng ta một lòng vì nước. Nếu Thẩm gia là kẻ phản nghịch cấu kết với địch quốc, Tam hoàng tử, chẳng lẽ Thẩm gia chúng ta đều là loại vô vua vô phụ? Bệ hạ, nếu như Dụ quốc công, ông ta thật sự có thể tra ra được tội danh thông địch phản quốc, không cần bệ hạ ban rượu độc. Thần nữ nguyện tự tay xử tử Vân Chính để báo đáp hương hồn phụ huynh giết chết phu quân. Cho hê này cũng đến lúc nên dừng rồi. Phụ hoàng, những tội danh vu khống này của nhi thần đều là do Tam hoàng tử vu oan. Nhi thần tuyệt không có ý phản quốc.
Mà Tam hoàng tử Vân Lý mới thực sự là kẻ phản nghịch cấu kết với Bắc Hoàn. Người nói phản tặc là lão Tam. Phụ hoàng, rõ ràng lão Lục là chó điên cắn lung tung, Nhi thần sao có thể cấu kết với Bắc Hoàn? Bệ hạ, lão thần là cậu của Tam điện hạ. Từ nhỏ đã nhìn nó lớn lên, nó không thể làm chuyện đại nghịch bất đạo như vậy được. Ta ở Bắc Hoàn đã sớm nghe danh Tam hoàng tử của Đại Càn Anh Minh Thần Võ, rất muốn được kết giao, nhưng ngài ấy ngay cả một chút cũng không cho ta. Tam điện hạ Anh Minh Thần Võ như vậy, giờ lại bị vu oan thành phản nghịch. Bổn công chúa thật thấy bất bình thay ngài. Lục đệ, vừa nãy Kiều công chúa đã nói rồi, trong tiệc trùng dương, tuy đệ dài được ngọc linh lung, nhưng bản vương là người đầu tiên đứng ra đối đầu với Bắc Hoàn. Bản vương sao có thể cấu kết với Bắc Hoàn được? Tam ca lại nóng nảy rồi. Phụ hoàng, chuyện Tam hoàng tử làm phản, Nhi thần có bằng chứng xác thực. Không thể nào. Những kẻ biết được bản điện hạ mưu đồ với Bắc Hoàn đã bị ta giết hết rồi. Sao trong tay kẻ này lại còn có bằng chứng? Trong tay hắn sao lại có bằng chứng Tam điện hạ cấu kết với ta? Những ngày qua, phụ hoàng có nghe trong dân gian đồn thổi một câu nói chưa? Nói Nhi thần là tàn dư của thái tử, luôn ẩn nhẫn chờ thời, muốn nội ứng ngoại hợp với Bắc Hoàn, đoạt Giang Sơn Đại Càn. Chuyện này chấm đã nghe nói rồi. Người đây không phải là tự rước họa vào thân sao? Ngươi vừa nói đồn thổi trong dân gian, chẳng phải càng chứng minh tội phản nghịch của ngươi hay sao? Hay bây giờ ngươi muốn nói với phụ hoàng, người xúi giục ngươi chính là bản vương? Tam ca lại nóng nảy rồi. Phụ hoàng, hãy suy nghĩ kỹ lại xem, ngay cả dân chúng trong thành cũng biết con mưu đồ tạo phản. Vậy nếu con thực sự tạo phản, thì chẳng phải là con quá ngốc sao? Là do ngươi không cẩn thận để lộ tin tức, nên mới khiến thiên hạ đều biết. Ngươi tự biết là mưu đồ của mình bại lộ, nên mới liều lĩnh đánh cược, cầu kết với Bắc Hoàn. Trí tưởng tượng của ngươi thật phong phú đấy nhỉ, không đi viết chuyện thì thật uổng. Phụ hoàng, Nhi thần nghe thấy chuyện này, liền thấy có điều bất ổn, nên phái người bí mật điều tra. Vô tình nghe được người của phủ Tam hoàng tử ở nơi bí mật tại kinh thành đã chôn một tảng đá lớn có khắc chữ. Làm sao ta lại không biết những chuyện này? Người không nghe ta khuyên bảo lại hành động theo ý mình. Thật hồ đồ, ta cũng không biết hắn đang nói gì nữa. Đá lớn có khắc chữ, cái này ta cũng không biết. Lão Lục, ngươi đừng có nói bậy nữa, đừng lừa phụ hoàng. Phụ hoàng, lão Lục đã điên rồi. Xin phụ hoàng lập tức ra lệnh cho xử tử lão Lục. Đủ rồi. Tảng đá kia giờ đang ở đâu? Người đâu? Mang tảng đá lên đây. Lục hoàng tử đến Bắc Quan, quân thần cùng lên núi. Thật to gan. Vân Lý, người định đưa chấm cùng nhiều quân thần lên ngọn núi nào vậy? Còn oan uổng quá. Xin phụ hoàng binh giám, người của phủ Tam hoàng tử chôn đá đào đất là do Diệp Tử đã tận mắt thấy. Tam hoàng tử đã bắt phụ hoàng và những người khác chôn xong trên núi rồi. Tương lai hắn sẽ trở thành hoàng đế. Hôm đó điện hạ bảo ta làm những việc đó, thì ra là vì ngày hôm nay trí tuệ và sự mưu trí của điện hạ thực sự không có ai sánh bằng. Trong đường cùng tưởng chừng tuyệt vọng, hắn vẫn có thể tạo nên một con đường sống. Lục hoàng tử Đại Càn này tài trí hơn cả yêu quái. Chỉ cần có thời gian, chắc chắn sẽ là mối họa lớn của Bắc Hoàn ta. Lục hoàng tử, những quân cờ mai phục này của ngươi ta hoàn toàn không biết, không nghe thấy một chút tiếng gió nào. Có vẻ như ngươi vẫn chưa coi chúng ta là người của mình. Phụ hoàng, vừa rồi Kiều công chúa nói, người đều nghe thấy rồi phải không? Những lời đó đều là giả dối, chính là Lục đệ mưu toan hãm hại Nhi thần. Ngươi nói rằng hòn đá lớn của ta là vu khống, ta lại cho rằng phong thư mật trong tay ngươi mới là vu khống thực sự. Thật đúng là một màn huynh đệ tương tàn. Đại Càn càng loạn, đối với Bắc Hoàn ta càng có lợi. Phụ hoàng, Nhi thần còn có nhân chứng. Dương Thế Trung. Dương Thế Trung tham kiến bệ hạ. Cá nhân người đã dẫn dắt đội tối qua tù binh Bắc Hoan bị bắt. Giờ thì hãy nói với phụ hoàng ta, tù nhân đêm qua khai báo những gì? Trình bẩm bệ hạ, thần đã nhận được một báo cáo bí mật tối qua. Một nơi bên ngoài thành, nhà một nông dân bắt được nhóm điệp viên Bắc Hoàn và một điệp viên trên giường bệnh. Bất ngờ tiết lộ tên của Lục hoàng tử cấu kết với Bắc Hoàn để giúp Lục hoàng tử lên ngôi. Những gì người nói là đúng, mọi điều thần nói đều là sự thật. Lục hoàng tử có dã tâm, mưu tính đã lâu, thần không dám lừa dối bệ hạ thêm nữa. Nếu hôm nay không trừng trị Lục hoàng tử thì thần xin lấy tính mạng đập đầu vào đá chết. Dương Thị Trung muốn chết để chứng minh lòng trung. Tam điện hạ nói không sai, Lục hoàng tử chính là kẻ phản sau lưng Dương Thế Trung. Người vu cáo ta, thậm chí còn sẵn sàng chết. Tam ca, tài năng mua chuộc lòng người của huynh thật là lợi hại, nhưng thật không may, ta cũng có nhân chứng. Diệu Âm, hãy dẫn người lên. Dân nữ bái kiến hoàng thượng.
Tam ca, huynh nhận ra người này không? Không thể nào. Lúc trước ta rõ ràng dùng kiếm giết hắn sao lại? Tam điện hạ, gặp ta có phải rất ngạc nhiên không? 你是不是以为 Ta đã bị người giết chết rồi. Đâu ra con chó điên này? Bản điện hạ sao có thể quen ngươi? Tam điện hạ, đây là lệnh bài của ngươi. Ngươi cũng không nhận ra sao? Ta sẽ làm mọi việc cho ngươi một cách trung thành. Ngươi qua cầu rút ván. Ngươi yêu cầu ta liên lạc bí mật với sứ đoàn Bắc Hoàn, muốn mưu hại Lục hoàng tử trước mặt bệ hạ. Kể cả ta có chết, ta cũng phải đưa ngươi đi cùng. Ta có chết, ta cũng phải đưa ngươi đi cùng. Nói vớ nói vẩn. Phụ hoàng, người này đang cố làm chia rẽ tình cảm cha con chúng ta. Hôm nay không thể giữ lại hắn ở đây nữa. Lục điện hạ, Tam ca, trước mặt phụ hoàng, người dám giấy binh, giờ giết người diệt khẩu, có phải vội quá rồi không? Tam điện hạ, đừng manh động. Bệ hạ, Tam điện hạ, Lục điện hạ lời qua tiếng lại. Cuối cùng thì kẻ nào mới là bề tôi phản nghịch? Còn phải nghe sứ đoàn Bắc Hoàn nữa chứ. Tính quốc công, chuyện quốc gia của Đại Càn, sao lại phải hỏi ý một quốc sư của nước địch? Người đang đùa gì vậy? Vừa rồi sứ đoàn Bắc Hoàn đã nói rất rõ ràng, nàng và Lục đệ có giao dịch mờ ám. Lục đệ bụng dạ khó lường, mưu đồ phản nghịch. Hôm nay tuyệt đối không thể giữ lại. Cửu công chúa, trong hai người này rốt cuộc là ai? Có cấu kết với Bắc Hoàn? Hoàng đế bệ hạ, chẳng lẽ người còn muốn định tội Bắc Hoàn chúng ta sao? Muốn dùng luật pháp Đại Càn trảm quan lại Bắc Hoàn chúng ta? Chỉ có điều thư mật thì ta đúng là có một lá. 不是， Đưa thư mật này cho hoàng đế xem. Ban đầu công chúa điện hạ muốn lúc rời khỏi kinh đô thì giao lá thư này cho các người. Vì hoàng đế bệ hạ mở miệng, vậy thì không cần đợi đến lúc đó nữa. Tên tam hoàng tử này cũng thật vô dụng, đã phá được cạm bẫy của Vân Chính. Công chúa điện hạ lúc này lấy lá thư này ra, hoàn toàn có thể khiến nội bộ Đại Càn rối loạn hơn nữa. Có vẻ như hai người này giờ là lúc cho lũ chó cắn nhau rồi. Đáng chết, quân Bắc Hoàn của là một lũ sói con không đáng tin. Vậy mà lại giữ lại mật thư của bổn điện hạ, rõ ràng là muốn đẩy ta vào chỗ chết. Được rồi, bệ hạ, chúng ta xem vở kịch này cũng đã đủ rồi, chúng ta xin cáo từ đây. Thằng ba, mày đúng là láo tết. Phụ hoàng, Nhi thần oan uổng, tất cả là do Lục đệ cấu kết với Bắc Hoàn, muốn hãm hại Nhi thần. Phụ hoàng còn chưa nói tới nội dung bức thư. Người hốt hoảng cái gì? Chẳng lẽ người vốn đã biết bức thư này rồi? Được rồi, chuyện Lục hoàng tử thông đồng với giặc rõ ràng là vu khống. Dương Thế Trung, ngươi bây giờ có thể đập đầu chết rồi. Bệ hạ tha mạng. Tất cả những việc này đều do tam hoàng tử ép thần làm. Bệ hạ câm miệng, chấm đã bảo người đập đầu chết, người không nghe thấy à? Hôm nay là ngày đại hỷ của Nhi thần, nếu để hắn đập đầu chết ở phủ, máu tươi nhuốm đỏ ngày vui, sợ là không may mắn. Hôm nay là hôn lễ của lão Lục, chấm là quân vương, cũng phải có hành động chứ. Truyền chỉ của chấm ban cho Lục hoàng tử Vân Chính vạn lượng vàng và 100 mẫu ruộng tốt. Ngoài ra còn ban quyền giám quân ở Sóc Bắc. Đa tạ phụ hoàng ban thưởng. Lần này hoàng đế đúng là hào phóng, có vạn lượng vàng này, lần này đi Sóc Bắc bớt rắc rối hơn rồi. Dương Thế Trung, giờ nói tới chuyện của ngươi đi. Vì ngươi không muốn trở nên tử tế, vậy chấm sẽ giúp ngươi trở nên tử tế. Lại人! Lại人! Bệ hạ tha mạng. Ngươi không thích đâm đầu vào chỗ chết sao? Vậy thì chấm hôm nay sẽ dùng đầu óc ngươi, cho ngươi nếm mùi. Đưa hắn tới Kinh Hoa tự khua chuông. Tiếng chuông chưa tới 100, chưa được dừng. Lôi đi, bệ hạ tha mạng. Lão Lục này, hôm nay oan uổng cho ngươi rồi, ngươi có biết từ trước không? Lão Tam muốn hãm hại ngươi không? Nhi thần có nghe loáng thoáng, lại nghe nói mấy hôm trước Lão Tam đã từng động thủ với ngươi, hôm nay lại phá tan ngày vui của ngươi. Trong lòng ngươi đối với Tam ca có oán hận không? Không dám giấu phụ hoàng, Nhi thần đúng là có. Chấm cho ngươi một cơ hội trút oán. Chuẩn cho ngươi hôm nay dưới con mắt của mọi người tát Tam ca ngươi 2 cái bạt tai. Phụ hoàng, bệ hạ, Tam hoàng tử trước điện không giữ phép tắc, lại không coi trọng tình huynh đệ, 2 cái bạt tai này hắn xứng phải nhận. Phụ hoàng, trước mặt mọi người không được hay lắm. Ngươi sợ gì? Hôm nay
Đều là lỗi của Tam ca người. Đây là chấm chuẩn cho người tát. Huống chi dưới mũi chấm không tin hắn có thể ăn thịt ngươi được.儿臣 Vậy cung kính không bằng tuân mệnh. Tam ca, từ nhỏ thần đệ sức khỏe yếu ớt, cái tát này không quá mạnh đâu. Tam ca, ta nãy không kiểm tra được lực, người không sao chứ? Vân Chính, ta sẽ giết người. Làm gì vậy? Bệ hạ đang nhìn đấy. Nhẫn nhất thời, bình thiên hạ phải nhịn.来， Tiếp đi. 三哥， Người cứ yên tâm, cái bạt tai này sẽ không quá nặng. Chưa từng nghe Lục hoàng tử tập võ. Hai cái tát làm Tam hoàng tử ngã lăn quay, trừ khi Lục hoàng tử bẩm sinh thần lực hay sao? Chẳng trách cầm hồn cầm và mê thần hương vô tác dụng. Lục điện hạ có thể lực này thật sự khác với người thường. Trông có vẻ thánh thượng đang trừng phạt Tam hoàng tử, thực chất là đang bảo vệ gián tiếp. Chỉ là hai cái tát của Lục điện hạ, lực đạo này mà buông bản giao lưu thì... Phụ hoàng, người sai Nhi thần tát hai cái. Nhi thần đã tát xong đồ lão Lục này. Giấu kỹ quá. Bao nhiêu năm nay chấm không hề phát hiện ngươi còn có thực lực này. Người đâu? Đưa lão Tam xuống đi. Đợi khi nó tỉnh, cho nó vào cung diện kiến chấm. Hai vị nương tử, một đêm xuân đáng giá ngàn vàng. Nhưng mà hôm nay Lạc Nhạn có vẻ không tin. Phu quân của mình, phu quân đều tại thiếp, tin lời nói ma quỷ của Tam hoàng tử. Thiếp biết lỗi rồi. Ế, Chỉ biết lỗi thì không được. Đêm này vi phu sẽ chỉnh đốn Nam Nhi, đặt ra quy củ.云丽， Người giỏi lắm rồi. Phụ hoàng tức giận, Nhi thần biết tội. Các người không có tội gì cả, trẫm có tội. Vân Lý, trẫm có nên ban một đạo chiếu tội mình, ban bố thiên hạ. Trẫm dạy con vô phương, nuôi ra được ổ sói mắt trắng như các người đây. Bệ hạ bình tĩnh, chú ý long thể. Lão Lục vừa mới có chút thành tích, được thưởng. Các người đã vội vàng ra tay hãm hại hắn. Hắn đã chặn đường của các người ở chỗ nào? Phụ hoàng, Nhi thần biết sai rồi. Vân Lý, ngươi có phải tưởng rằng sau khi thái tử chết, ngươi sẽ có cơ hội làm thái tử, nên tìm mọi cách tiêu diệt lão Lục. Tiếp đó tiếp tục tiêu diệt nhị ca của ngươi. Cuối cùng tận cả chấm cũng diệt trừ luôn, ngươi mới yên tâm à? Phụ hoàng, Nhi thần tuyệt đối không có ý đó. Còn hai người nữa đấy, hai người các ngươi tại sao lại muốn giết lão Lục?儿臣Phụ hoàng, đây đều là do Tam ca sai bảo, con chẳng hay biết gì cả. Phụ hoàng, đúng. Hôm qua sau yến tiệc kết thúc, Tam ca thậm chí còn nói trước mặt muốn mọi người tiễn lão Lục lên đường. Những lời này Nhi thần và Ngũ Đề đều nghe thấy cả. À đúng rồi, xin phụ hoàng binh giám, Nhi thần bao năm bảo vệ biên cương, tứ ca đã lâu ở đất Phong, chúng con với lão Lục không thù không oán, sao lại đi hãm hại hắn được? Phụ hoàng, tất cả mọi chuyện đều là Tam ca làm, chúng con thực sự không biết gì. Vu khống. Đủ rồi. Vân Lý, chấm còn một điều nữa muốn hỏi ngươi. Ngươi phải thành thật khai báo. Nếu có nửa lời dối trá, cho dù là con trai ruột của chấm cũng đã từng giết. Phụ hoàng cứ hỏi, Nhi thần nhất định biết gì nói nấy. Vụ án tham nhũng tiền thương vong của binh sĩ Sóc Bắc 5 năm trước, người có tham gia không? Nhi thần không biết chuyện này ạ. 5 năm trước, trong trận chiến ở Sóc Bắc, Nhi thần cũng từng bị thương rất nặng, đã tận mắt chứng kiến những chiến binh chiến đấu đẫm máu. Nhi thần chưa bao giờ có ý định tham nhũng. Vậy hai người các ngươi thì sao? Phụ hoàng, Nhi thần không biết chuyện này ạ. Phụ hoàng, Nhi thần cũng không biết. Hôm nay chấm đã cho các ngươi cơ hội rồi. Nếu như sau này chấm phát hiện các ngươi có liên quan đến, đừng trách chấm không để tình phụ tử. Mục Thuận, lão nô xin nghe. Chuyên ý chỉ chấm đã chuẩn bị sẵn. Cho Vân Lý. 是
Phụ hoàng, đây là, chấm biết người có tham vọng rất lớn, Chi, muốn ngồi lên chiếc ghế rồng này. Nhưng hôm nay, chấm rất thất vọng. Hôm nay chấm sẽ dập tắt ngay ý nghĩ đó của người. Đại Càn Đông Cảnh có một lãnh địa, đợi lão lục rời kinh, người sẽ đến đó. Phụ hoàng, nhi thần biết lỗi rồi. Phụ hoàng, nhi thần biết lỗi rồi. Phụ hoàng, xin phụ hoàng giữ nhi thần lại. Phụ hoàng, nhi thần biết sai rồi. Phụ hoàng, chấm đã quyết. Nhận chỉ tạ ơn đi.儿臣愿。Tại sao? Tại sao? Phụ hoàng để ta đến phong địa, phụ hoàng đuổi ta đi. Người sắp tuyệt đường sống của ta rồi. Tam điện hạ bình tĩnh. Lúc này nhất định phải bình tĩnh. Ta bình tĩnh thế nào được? Phụ hoàng sắp điều tra lại vụ án biển thủ tiền đền bù trước đây. Nếu lão tra ra chân tướng, chúng ta không ai sống sót được. Tính Quốc Công phải làm sao đây? Ngay cả Tam ca cũng không cho ở lại kinh thành. Lần này phụ hoàng nổi giận thật rồi. Tính Quốc Công, người mau nghĩ cách đi. Hiện giờ chỉ còn một con đường, được ăn cả ngã về không. Ta đây có ân quan phòng của quân đồn trú kinh thành. Ngũ điện hạ, ngươi cầm ấn này đi điều quân. Tính Quốc Công, ngươi làm phản đấy à? Ngũ đệ, nếu chúng ta không phản, không ai sống sót được. Thục phi nương nương, trên cây kim bạc này có tầm chất kịch độc, không màu không mùi. Người trúng độc trong vòng 3 ngày nhất định ngất xỉu không tỉnh, 3日之後， nhất định sẽ phát tác mà chết. Hãy tìm cơ hội đâm kim bạc này vào gáy của hoàng thượng. Vì Lý Nhi, ta sẵn lòng làm tất cả. Tứ hoàng tử, ta nhớ là nhạc phụ của ngươi là huyện lệnh cấm vệ quân Hoàng Thành Viên Thông. Ngươi hãy thuyết phục viên huyện lệnh hợp tác với chúng ta. Một tướng thành danh, vạn cốt khô. Lần này ta liều mạng rồi đây. 3 ngày sau, ngày hoàng thượng băng hạ, Tam điện hạ lên ngôi trước linh cữu của tiên đế. Tứ hoàng tử ngay lập tức khống chế hoàng cung. Ngũ hoàng tử dẫn cấm vệ quân đuổi giết ngay nhị hoàng tử và lục hoàng tử. Đến lúc đó, việc lớn có thể thành. Chư vị đều có công dựng nên đế nghiệp. Không được, ta không chờ được nữa. Ngày mai ta phải thấy đầu của lục đệ. Phụ hoàng, người đã nhẫn tâm với ta, vậy thì đừng trách ta bất nghĩa với người. Hôm nay sau khi cúng viếng nhạc phụ và các huynh trưởng, ta định lên đường đến Sóc Bắc. Ta nhớ 1 tháng trước là ngày 5 năm trước diễn ra trận chiến ở Sóc Bắc. Sao hôm nay mới đến thăm viếng? Điện hạ không biết đấy thôi. Năm xưa họ thống lĩnh một vạn quân đơn độc tấn công doanh trại của Bắc Hoàn Vương, làm cho đại vương Bắc Hoàn tức giận. Sau khi phu quân và con trai tử trận, đại vương Bắc Hoàn đem thiết kỵ của họ giày đạp thành bùn nát. 踏成肉泥，他们的坟墓。 Ngôi mộ của họ đều là quần áo giày dép. Nhạc mẫu, ta không biết chuyện này. Mong nhạc mẫu rộng lòng thứ lỗi. Trận chiến ở Sóc Bắc năm đó thực sự thảm khốc. Không sao, đều là chuyện cũ rồi. Điện hạ thân phận cao quý, đến tê thế này đã là chân quý lắm rồi. Phu quân, ta dẫn điện tử đến thăm chàng. Nam Trinh, Lạc Nhạn giờ đã có phu quân. Nghĩ tới vong linh chàng trên trời cũng được an ủi. 5 năm trước chàng vội vã đến Sóc Bắc, từ đó âm dương cách biệt. Mẫu thần đã chọn chồng khác cho ta. Tử Nhi sẽ cùng phu quân đến Bắc Hoàn báo thù cho chàng. Các vị tướng lĩnh, tương lai của Thẩm gia xin giao cho con rể. Chẳng mấy chốc con rể sẽ đến Sóc Bắc. Đến lúc đó mang theo vài cái đầu chó Bắc Hoàn đến tế các vị. Có thích khách bảo vệ điện hạ. Ta chỉ nghe Diệp Tử nói Lạc Nhạn biết chút võ nghệ, không ngờ là lại giỏi như vậy. Niệm Từ, Xuân Nhi, Tẩu Tẩu. 大嫂，
Các nạn nhân đang xem phim tàn Phu quân, kịch ngắn xuyên không. chàng không chừa lấy một mạng sống, họ đều là sĩ tử. Xem phim vui vẻ. Hơn nữa, không cần đoán ta cũng biết ai muốn giết ta. Mau đến xem tẩu tẩu đi. Nhất định mẹ sẽ không sao. Đừng rời xa Niệm Từ. Đừng khóc. Ta sẽ sớm đến đoàn tụ với mọi người. Niệm Từ, giao lại cho hai người đó. Sao số phận con lại bi thảm đến vậy? Tẩu tẩu, Lạc Nhạn nhất định báo thù cho tẩu. Ta phát hiện gần đây có dấu vết của thích khách núp. Có lẽ do có người biết hôm nay bổn điện hạ sẽ đến, nên mới thiết lập trước ở đây. Người biết trước việc chàng đến chỉ có người hoàng gia. Hơn nữa, hôm qua đã đuổi hết nha hoàn và thị vệ, chẳng phải sao? Hay là Thẩm gia có gian tế hôn sự của vương gia ở kinh thành? Nhiều người biết. Chỉ cần biết ngày giỗ của họ thì đoán được điện hạ hôm nay đến đây không phải chuyện khó. Đây là tên chế thức. Tên chế thức ở Đại Can chỉ có quân phòng thủ mới được sử dụng. Phải chăng có người điều động quân phòng thủ đến giết chúng ta? Ta lập tức về cung báo chuyện này lên phụ hoàng, và mũi tên này giao cho phụ hoàng. Hoàng thượng, Thục phi nương nương, lão nô xin cáo lui. Ái phi, tìm chấm có chuyện gì? Nếu vì chuyện của Lý Nhi thì nàng có thể đi ngay. Lý Nhi phạm lỗi, bệ hạ trừng phạt là đúng. Nhưng mà thiếp là mẹ đẻ của Lý Nhi. Lần này nó đi đến đất phong, mẹ con thiếp không biết đến bao giờ mới gặp lại. Nàng có thể nghĩ được như vậy, chấm cũng nhẹ nhõm. Bệ hạ, chẳng lẽ Lý Nhi không thể ở lại kinh thành? Lý Nhi lần này làm thật quá đáng. Có thể để nó đến đất phong đã là chấm nể tình nó rồi. Nếu vậy thì bệ hạ hãy chết đi. Đồ độc phụ, dám ra tay giết chấm. Nếu không phải bệ hạ tuyệt đối dập tắt hy vọng của Lý Nhi thì bổn cung đâu đến nỗi này. Muốn trách thì chỉ có thể trách chính bản thân người, tự chuốc lấy hậu quả. Ta đã cho bệ hạ cơ hội, là bệ hạ không biết nắm bắt. Bệ hạ, mau gọi người đến. Bệ hạ ngất xỉu rồi. Mau quay về đi, Viên thống lĩnh. Bản vương có chuyện quan trọng phải gặp bệ hạ. Bệ hạ đã có chỉ trong vòng 3 ngày không ai được phép vào cung. Vương gia, ngài vẫn nên quay về đi thôi. Không ổn, chuyện này thật đáng ngờ. Không cho người khác vào cung. Có lẽ là trong cung đã xảy ra chuyện lớn. Bản vương là Tĩnh Bắc Vương, có tin tức quan trọng về quân đội phải báo cho bệ hạ. Nếu chậm trễ thời cơ chiến đấu ở Sóc Bắc, Viên thống lĩnh, ngươi không gánh nổi đâu. Tránh ra cho bản vương. Vương gia, không thể trái lệnh. Nếu ngài dám xông vào cung, chính là kháng chỉ bất tuân. Đến lúc đó, đừng trách ta vô lễ. Xem khí thế của Viên thông, chắc chắn có chuyện. Trong cung có cả vạn cấm quân, xông vào hấp tấp không phải là cách khôn ngoan. Hả? Vì đã là lệnh của phụ hoàng, bản vương 3 ngày sau tái nhập cung diện thánh. Đi bảo Tam điện hạ, Tĩnh Bắc Vương đã rời đi, còn muốn nhập cung diện thánh. 3 ngày nữa chính là lúc người chết. Điện hạ, sao người lại về nhanh thế? Phu quân, bệ hạ có nói gì không? Ta chưa vào cung. Cấm quân kiểm soát hoàng cung, bất kỳ ai cũng không được vào. Ta nghi ngờ phụ hoàng hẳn là đã xảy ra chuyện gì rồi. Giờ đây chiến sự ở Sóc Bắc đang cận kề. Nếu như bệ hạ lại xảy ra chuyện gì nữa thì chẳng phải sẽ thành đối yêu ngoại hoạn sao? Phu quân, Tam hoàng tử dám ở kinh thành ám sát người. Phải chăng loạn hoàng thành bây giờ cũng là do Tam hoàng tử gây ra? Lâu chủ, ngài bảo ta điều tra vụ tham nhũng tiền thương vong 5 năm trước, giờ đã điều tra rõ ràng rồi.
Lâu chủ, phu quân không phải là Tĩnh Bắc Vương sao? Lạc Nhạn, muội không biết đâu, phu quân ngoài làm vương gia, còn là thế lực sát thủ đệ nhất thiên hạ, lâu chủ Yên Vân Lâu. Hôm qua xuất hiện ở tiệc cưới cô nương này chính là phó lâu chủ của Yên Vân Lâu chúng ta, Diệu Âm. Cho nên, phu quân, chàng là lâu chủ Yên Vân Lâu. Thẩm cô nương, sao cô lại kinh ngạc như vậy? Vị tàu tàu này của cô, năm xưa chỉ trong một đêm, ở Đại Càn đã giết 7749 tên tham quan, giang hồ ai nghe danh cũng sợ mất mật, sát thủ hàng đầu, quỷ diện la sát. Tàu tàu, sao muội chưa từng nghe tàu kể với gia đình? Năm xưa, khi ta gả cho nhị ca của muội, ta đã quyết định rửa tay gác kiếm, từ nay không bước chân vào giới ao hồ nữa. Huống chi đó là chuyện xưa cũ, không cần phải nhắc nữa. Được rồi, bây giờ không phải lúc hàn huyên tâm sự. Diệu Âm, nói cho ta biết đã phát hiện ra điều gì? 5 năm trước, vụ tham nhũng tiền bồi thường, chủ mưu đứng sau là Tam Hoàng tử và Tứ Hoàng tử, còn có Ngũ Hoàng tử. Tính Quốc công tử thực phủ, khi đó là thượng thư bộ binh. Khi bệ hạ phân phát 10 vạn lượng bạc trắng, binh bộ đã khấu trừ tất cả, đút hết vào túi bọn chúng. Trong vòng 5 năm qua, tất cả quân gửi đến tiền tuyến Đại Càn, Tính Quốc công đều tham nhũng khoảng một nửa. Tính sơ sơ, trong vòng 5 năm số quân lương bị tham nhũng ước chừng 80 triệu lạng bạc. Tham nhũng những 80 triệu lạng bạc, thuế má một năm của chúng ta cũng chỉ hơn 4.000 lạng bạc. Bọn quan tham nhũng này đáng chết. Từng ấy bạc trắng là máu xương của chiến sĩ nơi biên ải chúng ta. Nếu để tướng sĩ biết chuyện này, chắc chắn sẽ xé xác chúng. Hôm nay cung cấm đã xảy ra chuyện gì? Gián điệp trong cung đã có tin tức gì chưa? Lâu chủ, tất cả những tin báo gửi đến của Yên Vân Lâu chỉ sau đêm qua đã bị xóa sạch. Tin tức cuối cùng báo lại, nhìn thấy bệ hạ cuối cùng vào buổi sáng. Cái gì? Đây là đại sự chấn động triều đình. Nhưng bây giờ hoàng cung nghiêm ngặt cấm người ra vào. Chúng ta phải làm sao đây? Nếu ta đoán không nhầm thì hôm qua, hành vi vu oan giá họa của Tam Hoàng tử đã bại lộ. Lại nghe nói phụ hoàng muốn điều tra toàn diện vụ án tham nhũng tiền bồi thường. Tự biết mạng sống khó giữ, nên hắn đã trở nên liều lĩnh, ra tay với phụ hoàng. Phu quân, thiếp có thể triệu tập 3.000 sát thủ Yên Vân Lâu tiến vào hoàng cung, giải cứu bệ hạ. 3.000 sát thủ đối đầu với hàng vạn cấm quân thì chẳng khác nào lấy trứng trọi đá. Tính Quốc công nắm quyền chỉ huy quân phòng thủ thành, phụ hoàng chắc chắn vẫn còn sống. Nếu không, Vân Lý chắc chắn sẽ gán cho chúng ta cái tội là kẻ phản loạn, đem theo người xông vào giết. Diệu Âm, cầm lệnh bài của bản vương, báo cho Dụ Quốc công, hãy báo cho Dụ Quốc công rằng cung điện đang loạn. Tiểu lão tướng quân nắm giữ doanh trại Lệ Sơn. Hiện tại, chỉ có ông ấy mới có thể chống lại được Vân Lý. Tuân lệnh. Vương gia, Tam Hoàng tử, mời vương gia đến phủ đàm đạo. Vương gia, Tam Hoàng tử, mời vương gia đến phủ đàm đạo. Bản vương nhớ rằng Cẩm Y vệ phải chịu sự quản lý của Bắc Trấn phủ Ti. Từ lúc nào lại trở thành con chó của Vân Lý vậy? Vương gia, đây là bệ hạ, hạ thánh chỉ. Mong vương gia đừng làm khó chúng ta. Vị bệ hạ trong lời các người nói thực sự là vị hoàng đế trong hoàng cung hay là Tam Hoàng tử? Thật to gan, tự nhiên dám giả truyền thánh chỉ. Lẽ nào các người không sợ tội diệt cừu tộc sao? Vì vương gia không muốn, đừng trách chúng ta vô lễ. Chúng ta Cẩm Y vệ đều là cao thủ số 1. Sao bắt không được tên phế vật? Vương gia, không thể nào. Không phải Cẩm Y vệ được xưng là giám sát thiên hạ không bỏ sót một lỗ hổng nào. Xem ra chẳng ra sao. Nếu vương gia võ công tuyệt thế vô song, làm sao có thể ngồi trên vị trí lâu chủ của Yên Vân Lâu? Người chính là lầu chủ Yên Vân Lâu. Diệu Âm, mau đi làm chuyện ta đã dặn. Vì Vân Lý đã tốn nhiều công sức mời bản vương đến, vậy bản vương sẽ đi xem thử tam ca của ta có thể bày trò gì. Dẫn đường. Vương gia, không được. Tam Hoàng tử đã bày tiệc hồng bôn, vương gia đến đó sẽ rất nguy hiểm. Phu quân, nếu nhất quyết muốn đi, thiếp sẽ đi cùng chàng. Hôm nay Độ thống lĩnh sẽ mang vũ khí vừa rèn xong đến vương phủ,
Đỗ thống lĩnh cùng đội quân huyết y, mặc dù đã giải ngũ nhiều năm, nhưng từng người đều là người giết ra từ biển máu. Nàng dẫn họ đến Bắc Thành, tiếp ứng Diêu Âm và Tiêu tướng quân. Nhớ kỹ, nhất định phải hộ tống Tiêu tướng quân an toàn trở về đại doanh Ly Sơn. Còn Vương gia thì sao? Yên tâm đi, ta sẽ không sao. Tam hoàng tử muốn kế vị thuận lợi, không bị thiên hạ chê cười. Trừ khi phụ hoàng mất, không thì hắn chẳng dám động đến ta. Các vị, từ bây giờ kinh đô là của chúng ta. Vậy thì ngũ đệ xin được chúc mừng Tam ca rồi. Đường Kim thái tử đã nhận được thánh chỉ cấm túc phản tình, nhị ca sẽ chẳng thể gây ra sóng gió gì nữa. Tam ca, ta đã phái người đi ám sát Dụ Quốc Công. Chỉ cần đoạt được binh quyền trong tay Dụ Quốc Công, mọi chuyện đều sẽ xong xuôi. Theo ta thấy, tính Quốc Công có vẻ quá thận trọng. Chúng ta cùng xông lên, đánh vào hoàng cung, giết thẳng phụ hoàng, chẳng phải là tốt sao? Sao phải rắc rối thế? Hoàng quyền thay đổi, phải hợp tình hợp lý. Nếu bọn ta giết thẳng bệ hạ, như vậy Tam điện hạ là kẻ giết cha cướp ngôi, là gian thần tặc tử, như thế danh không chính, ngôn không thuận, không thể giữ vững ngôi vị. Hiện tại chỉ có thể chờ bệ hạ băng hà, rồi viết một đạo thánh chỉ bàn chết nhị hoàng tử. Như thế Tam điện hạ mới có thể thuận lợi kế thừa hoàng vị. Bẩm điện hạ, Lục hoàng tử đã tới. Lão Lục? Hắn mang bao nhiêu người tới? Chỉ có một mình Lục hoàng tử. Xuống đi. Tam ca, ta đã nói rồi. Trước kia lão Lục chỉ là mèo được chuột chết thôi, giờ lại dám đơn thương độc mã tới phủ, thật không biết sống chết. Ngũ ca, nơi này của Tam ca là ngổ rồng rắn hổ báo sao? Tại sao ta không tới được? Đã đến bước này rồi mà ngươi vẫn còn dám kiêu ngạo như vậy. Lục đệ mới vừa đại hôn mà, sao không dẫn theo hai vị vương phi tới đây luôn? Người vừa mang tin tới, không phải nói hôm nay là Tam ca bày tiệc khoản đãi chư vị hoàng huynh sao? Nếu ta dẫn theo cả người nhà đến, chẳng phải sẽ quấy rầy hứng thú của Tam ca sao? Nhị ca, sao không tới? Lục đệ chắc chưa biết đâu nhỉ. Phụ hoàng đã giam lòng nhị ca rồi, không cho ra ngoài. Bản vương cũng vậy, không dám trái ý chỉ của phụ hoàng, nên mới không báo cho nhị ca biết. Ý chỉ của phụ hoàng, nhưng sao thần đệ nghe nói bây giờ phụ hoàng đã hôn mê bất tỉnh rồi? Ý chỉ này rốt cuộc là lời truyền miệng, hay là Tam ca tự tiện thay? Phụ hoàng hạ chỉ. Lục đệ của thật là có nguồn tin rất nhanh nhạy. Đã như vậy, bản vương không cần giấu người nữa. Không sai, phụ hoàng trọng bệnh, tới tận bây giờ vẫn bất tỉnh. Ta phát hiện nhị ca có ý muốn tạo phản, nên mới dùng danh nghĩa của phụ hoàng giam lòng nhị ca. Vậy cấm quân kiểm soát hoàng thành, quân phòng thủ ngày đêm tuần tra, gió thổi cỏ lay trong kinh thành, cũng là do Tam ca sắp xếp cả. Tin tức phụ hoàng trọng bệnh nếu như truyền ra ngoài, triều đình và dân chúng chắc chắn sẽ hỗn loạn. Quốc sư Bắc Hoàn hiện vẫn còn ở kinh thành, để đề phòng có thích khách hoặc gian tế muốn hãm hại phụ hoàng. Bản vương cũng chỉ là bất đắc dĩ. Lục điện hạ, bằng chứng về cuộc nội loạn của nhị hoàng tử, lão thần nắm giữ không ít. Nếu bệ hạ băng thiên, người có khả năng nhất kế thừa ngai vị là Tam điện hạ chúng ta. Lão thần biết trong tay ngươi nắm giữ Yên Vân Lâu. Nếu ngươi nguyện ý thần phục Tam điện hạ, giúp điện hạ lên ngôi, lão phu sẵn sàng bảo lãnh mối thù giữa ngươi và Tam điện hạ, một bút xóa bỏ. Dưỡng phụ, hiện tại khuôn mặt này của ta vẫn còn đau đó, cứ dễ dàng tha thứ cho lão Lục. Ta không đồng ý. Lão Lục, ngươi bây giờ hãy cùng kính quỳ xuống, dập đầu 3 cái cho bản vương, và liếm sạch đế giày cho bản vương. Bản vương sẽ tha cho ngươi. Tam ca, ngươi chơi tới chơi lui toàn là những bánh khuế, hãm hại vu khống, quả thực chán thật. Viết thư. Lục đệ bây giờ biết rút huyết thư ra cầu xin rồi. Tiếc rằng bổn vương đã nắm giữ mọi chuyện. Huyết thư của thái tử không đe dọa được bổn vương. Lục đệ, người rút chậm rồi. Ta lớn từng này, bổn vương còn chưa từng biết
Hai chữ cầu xin viết như thế nào? Ừ. Vân Lý, ngày đó người vụ oan thái tử, rồi đến vụ oan bản vương. Hôm nay lại vụ oan nhị ca. Phụ hoàng còn chưa chết. Mộng lớn của ngươi có phải làm sớm quá không? Lục đệ, xem ra ngươi kiên quyết muốn đối đầu với bổn vương. Đã như vậy, vậy ta cũng không sợ nói cho người biết, ngày mai phụ hoàng sẽ chết. Từ nay về sau, ta sẽ là hoàng đế của đại càn này. Ngươi không thể đe dọa được ta, ngươi cũng chẳng làm hoàng đế được. Tờ huyết thư này là do đại ca ngày trước trực tiếp giao cho ta. Tam ca, tính mạng của ngươi sắp hết rồi. Đồ ngoan cố, người đâu?三哥， Không kịp chờ đợi gì nữa rồi, muốn lấy mạng ta lắm à? Trước khi đăng cơ, nếu ta chết ở phủ ngươi không chặn được thiên hạ đàm tiếu đâu. Dừng tay, thả hắn ra. Lão Lục, ngày mai bản vương sẽ ngồi trên ngai vàng, đợi ngươi. Đuổi theo, ai lấy được đầu dụ quốc công, 击者 thường ngàn vàng. Tuân lệnh. Hai vị vương phi, mời các vị nhanh chóng đi tìm Tiêu đại nhân. Ta cùng Đỗ thống lĩnh sẽ ở lại, mau đi. Không được, phải đi cùng nhau. Vương phi, đây là việc đại sự, chúng ta đừng để hỏng việc của vương gia. Các vị huynh đệ, vương gia đối xử với chúng ta rất tốt, thể sống chết bảo vệ vương phi. Hôm nay để đám phản nghịch này thử sức mạnh quần huyết y. Vương gia có lệnh, chúng ta mau đi tìm dụ quốc công. Ngươi là ai? Ta là Lục điện hạ. Võ nghệ của người cao cường, ngay cả lão nô là cao thủ nhất trong cung cũng không phải là đối thủ của người. Mục tổng quản, sao ngươi lại ra khỏi cung vậy? Mau nói cho ta biết, phụ hoàng xảy ra chuyện gì rồi? Lục điện hạ, bệ hạ chỉ còn sống nay mai. Nơi này không phải là chỗ để nói chuyện, nhanh chóng thay đồ thị vệ, cùng lão nô vào cung. Bệ hạ. Lục điện hạ, bây giờ chỉ có người cứu được bệ hạ. Mục tổng quản đứng dậy, trình bày cho bổn vương chuyện gì đã xảy ra. Hôm qua, bệ hạ đã gặp Thục Phi. Còn chưa nói được mấy câu, trong điện đã truyền ra tiếng kêu lớn của Thục Phi. Bệ hạ đã ngã quỵ bất tỉnh. Các thái y của Thái y viện nhất thời không tìm ra nguyên nhân. Mà hôm nay, mạch đập của bệ hạ yếu đi. Các thái y khẳng định, nếu không tìm được nguyên nhân, sợ là bệ hạ sẽ không thể sống qua ngày mai. Vân Lý cũng từng nói, hoàng đế sẽ không thể sống qua ngày mai. Xem ra hoàng đế bất tỉnh cũng là do Vân Lý bày trò. Mục tổng quản không đi tìm nhị ca và tam ca, tại sao lại khăng khăng tìm bổn vương? Lão nô nghi ngờ có người hãm hại bệ hạ. Nhị hoàng tử và tam hoàng tử khao khát hoàng vị. Mọi người đều biết, chỉ có Lục điện hạ một lòng muốn đến Sóc Bắc chịu chết. Lão nô nghĩ đi nghĩ lại, chỉ có thể tìm Lục điện hạ. Hôm qua bổn vương vừa mới đại hôn, phụ hoàng vẫn còn khỏe mạnh, trong một đêm không thể ngã bệnh. Phụ hoàng hẳn là bị người khác đầu độc. Các thái y của Thái y viện nói không tìm ra bất kỳ chứng cứ bệ hạ bị trúng độc. Người bất tỉnh, phụ hoàng hẳn là đã trúng độc hệ thần kinh. Nếu trên người không có vết thương, vậy thì chỉ có một khả năng. Mục tổng quản, giúp ta đỡ phụ hoàng dậy. Phụ hoàng trúng độc bất tỉnh, chính là vì thứ này. Bệ hạ, người cuối cùng cũng tỉnh rồi. May mắn thay, nếu không nhờ có Lục hoàng tử, sợ rằng lão nô đã không bao giờ được gặp lại bệ hạ. Chính là tên tiện phụ Thục Phi. Sao dám mưu hại chấm? Chấm nhất định sẽ băm vằm tên tiện phụ này thành muôn mảnh. Phụ hoàng, Thục Phi hãm hại người là do nghe theo chỉ thị của Vân Lý. Hiện tại Vân Lý đã kiểm soát được cấm quân hoàng cung và cấm vệ quân kinh thành, liên hợp với tứ hoàng tử, ngũ hoàng tử, Tính Quốc công,
muốn đoạt quyền cướp ngôi. Hơn nữa, chuyện thái tử tạo phản ngày hôm đó cũng là do Vân Lý vu cáo. Đứa nghịch tử này vì ngai vàng mà dám giết anh hại cha. Ngày mai trẫm sẽ xem thử đứa nghịch tử này định làm vua như thế nào. Chư vị, bổn cung nhận được tin, tối qua phụ hoàng phát bệnh, đã băng hà. 病轻，陛下病逝。 Cái gì chứ, sao lại như vậy được? Bắc Hoàn chuẩn bị xuất binh, bệ hạ băng hà, biết phải làm sao bây giờ. Trước khi băng hà, bệ hạ để lại di chiếu, tính quốc công. Bệ hạ hạ chiếu, các quần thần mời nghe. Phụng Thiên thừa vận, hoàng đế chiếu viết, sau khi trẫm băng hà, sẽ chuyển ngôi cho tam hoàng tử Vân Lý. Khâm thử, theo di huấn tổ tiên, bổn điện hạ phải để tang phụ hoàng bảy ngày, nhưng chiến sự sóc Bắc rất gấp, quốc gia không thể một ngày không có vua. Hôm nay bổn điện hạ chính thức lên ngôi. Hoàng thượng vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế. 吾皇万岁万岁万万岁 Chữ Ái Khanh, bình thân. 万万岁！ Đứa nghịch tử, 哦， ngươi ngồi ở vị trí của trẫm có thấy thoải mái không? Phụ hoàng, ngươi chưa chết, phụ hoàng còn sống ư? Gặp trẫm rất bất ngờ à? Đồ con bất hiếu này, có phải ngươi tưởng trẫm đã chết rồi không? Phụ hoàng, ngươi nói còn sống để làm gì? Chết sẽ tốt biết bao. Như vậy, nhi thần sẽ không phải tự tay ra tay. Cấm quân của trẫm đâu? Tam hoàng tử, cấm quân đã bị tiêu diệt hết rồi, còn không mau quỳ xuống nhận tội. 来人， Đem tam hoàng tử và lũ phản tặc đàn áp vào thiên lao. Các nàng thật sự quyết rồi ư? Sẽ theo bản vương đến Sóc Bắc. Phu quân, chúng ta quyết rồi. Sống chết có nhau. Đi thôi. Vân Chính, đợi đến Sóc Bắc mới là lúc ngươi và ta phân cao thấp. Vân Chính, ngươi hại ta xuyên đến thế giới này. Nợ này, trận chiến Sóc Bắc, chúng ta sẽ từ từ tính sổ.